Lục Hạo đã 1 tuần trôi qua rồi. Cậu cân nhắc thế nào rồi? Nếu cậu chủ động xin thôi học thì vẫn còn giữ được chút thể diện. Xuyên không đến thế giới mà ai cũng có thể thắp lên thần hỏa mở ra thần vực, theo đuổi thần vị vĩnh hằng. Vốn dĩ là một chuyện khiến tôi rất hào hứng, nhưng số phận lại trêu nuôi tôi một vụ quá lớn. Tôi đã thức tỉnh tộc quyến thuộc rác rưởi nhất lịch sử châu chấu. Sao hả? Không muốn đi à? Thức tỉnh tộc quyến thuộc châu chấu rác rưởi nhất thì ngay cả thắp lên thần hỏa, trở thành chân thần cũng là mơ mộng hão huyền. Cậu nghĩ mình còn tương lai sao? Thầy sợ ảnh hưởng đến tỷ lệ độ đạt của thầy thì có thầy Tần. Tộc quyến thuộc của em là châu chấu. Không sai, nhưng theo quy định chỉ cần em đã thức tỉnh quyến thuộc thì có tư cách ở lại trường tu luyện. Quy định là dành cho những học sinh có tiềm năng chứ không phải hạng phế vật như cậu. Kể từ khoảnh khắc quyến thuộc của cậu là châu chấu, cậu đã bị bỏ rơi rồi, hiểu chưa? Tôi không nói lý nổi với cậu, nếu cậu đã không muốn giữ thể diện thì tôi đành phải giúp cậu. Giữ thể diện phải tự lo liệu lấy đi. Nhìn kìa, đó chính là đại phế vật số 1 lịch sử Lục Hạo, quyến thuộc thức tỉnh lại là châu chấu. Không phải cậu ta đứng đầu môn lý thuyết sao? Sao quyến thuộc thức tỉnh lại rác rưởi thế này, phen này đời coi như xong rồi. Lục Hạo, tôi nghe nói anh bị nhà trường đuổi học rồi. Đây chẳng phải là cô bạn gái hợp của nguyên chủ sao? Cô ta đến đây làm gì? Đừng giả vờ nữa, tôi biết hết rồi. Nếu anh đã sắp bị đuổi học thì chúng ta cũng chẳng cần ở bên nhau nữa. Lục Hạo, chúng ta chia tay đi. Đến rồi, cái kịch bản xuyên không là phải chia tay chết tiệt này tuy muộn, nhưng vẫn tới, nhưng tiếp theo chẳng phải nên. 不得绑定条件，献祭系统加载完毕。本系统可献祭生灵，换取。 Quả nhiên bàn tay vàng của ông đây cuối cùng cũng đến rồi. Hiến tế sinh linh, chẳng phải lũ châu chấu của mình là vật tế hoàn hảo, dùng mãi không hết sao? Hệ thống mở bảng điều khiển cá nhân để xem vốn liếng để mệnh lật kèo rốt cuộc là gì. Điểm tín ngưỡng đã tích lũy được 100.000. Số lượng quyến tộc cũng tăng lên đáng kể. Xem ra cả thời gian 1 tuần này cũng được tính vào rồi, theo tỷ lệ thời gian 1 ngày thực tế bằng 1 năm thần vực kết hợp với khả năng sinh sản của loài châu chấu. Còn cả tế lễ sinh mệnh này nữa, thành bại đều nằm ở lần này. Để mình xem lại thần vực lần nữa. Tuy đất đai thần vực cằn cỗi, nhưng quy mô này 7 ngày qua coi như cũng có chút nền tảng giờ, thì đã đến lúc để chúng phát huy tác dụng thực sự rồi. Hệ thống kích hoạt tăng tốc sinh trưởng, dốc toàn lực sinh sản cho ta. Lục Hạo, anh đứng ngây ra đó làm gì vậy? Anh có đang nghe tôi nói không hả? Thằng phế vật này bị kích động đến ngốc luôn rồi à? Bình thường chút đi được không? Chia tay. Được thôi. Anh ta... Sao anh ta lại đồng ý dứt khoát thế nhỉ? Chẳng lẽ không phải nên khù suối van xin mình sao? Nhưng thế này cũng tốt, thoát khỏi thằng phế vật này hoàn toàn. Đã chia tay rồi vậy thì nợ nần trong thời gian quen nhau có phải cũng nên tính toán lại một chút không? Nợ gì cơ? Lục Hạo, anh có ý gì? Sinh nhật cô năm ngoái tôi mua tặng cô sợi dây chuyền lệ tinh thần giá 30.000 điểm tín dụng. Nửa đầu năm cô nói cần hỗ trợ tu luyện, tôi nhờ người mua miếng thanh tâm ngọc bội giá 25.000. Còn mấy thứ quà cáp, tài nguyên lặt vặt khác tôi cũng không tính kỹ nữa. Giảm giá cho cô đấy, đưa tôi 50.000 điểm tín dụng, chúng ta sòng phẳng. Lục Hạo làm thật à? Phí chia tay. Tính ra như vậy, Lãnh Thanh Thu trước đây đúng là tiêu của cậu ta không ít tiền nhỉ. Lục Hạo, anh có còn là đàn ông không hả? Đùi đã thẳng đi dưới mà còn đỡ lại sao? Sao anh hãm thế hả? Tôi có phải đàn ông hay không chẳng lẽ cô không biết sao? Anh em ruột còn phải tính toán rõ ràng, huống hồ gì là bạn gái cô hay là Lãnh Thanh Thu. Cô chỉ thích lợi dụng bạn trai của thôi. Lục Hạo mày. Ô kìa, ta cứ tưởng là ai đang làm trò hề ở đây, tính toán tiền lẻ với phụ nữ chứ. Hóa ra là kẻ thức tỉnh được lũ châu chấu làm quyến tộc Lục Hạo. Đại phế vật Lục Hạo đây mà. Trung trưởng Lý Bưu, con trai của ủy viên hội đồng trưởng cậy thế gia đình mà hống hách ngang ngược. Trước kia lý thuyết và thể lực mình tốt, hắn không dám động vào mình, giờ thấy quyến tộc mình rác rưởi nên cố tình kiếm chuyện đây mà. Trước đây cậy biết đánh đấm mà dám cãi lại tao à? Còn bây giờ thì quyến tộc nòng cốt của tao là địa tinh bậc 3 đấy, bóp chết mày còn dễ hơn bóp chết lũ sâu bọ trong thần vực của mày. Vậy thì sao?
Vậy nên hôm nay tao vừa hay có được một tấm thẻ xâm chiếm thần vực. Bây giờ tao sẽ dẫn quân đoàn địa tinh của tao vào xâm chiếm thần vực của mày, nghiền nát lũ châu chấu tổm lợm và lõi thần vực của mày luôn, để mày hoàn toàn trở thành phế nhân, tận đời luôn. Lý Bưu dùng thẻ xâm chiếm trong trường học. Làm vậy không đúng quy định đâu. Tớ Thiển Thiển, chuyện này không liên quan đến cô. Bớt lo chuyện bao đồng đi. Chết tiệt, tộc tinh linh bậc 4 của cô ta không dễ đụng vào đâu, sao cô ta lại ra mà giúp thằng phế vật này chứ? Trường học cấm thi đấu thần vực. Chẳng lẽ cậu muốn vi phạm nội quy sao? Được thôi, tôi để mặt tôi đại thiên tài như cô một lần. Thằng phế vật nghe cho kỹ đây. Cho mày một tuần, nộp 100 điểm thần lực làm phí bảo kê. Nhưng không nộp được lúc đó Tô Thiển Thiển cũng chẳng bảo vệ nổi mày đâu, tao nói được làm được. 100 điểm thần lực trong vòng 1 tuần. Chuyện này căn bản là không thể nào. Xem ra hắn nhất quyết muốn đuổi mình đi cho bằng được. Lý Bưu yêu cầu này của mày. 100 điểm thần lực 1 tuần chứ gì được thôi. Vậy thì cứ đợi đây, đến lúc đó tao nhất định sẽ đưa cho mày. Cứ coi như mày biết điều nhiều lời. Mày chỉ có 1 tuần thôi. Lục Hạo, cậu bốc đồng quá rồi. 100 điểm thần lực cậu căn bản không thể nào lấy ra được. Thôi biết, yên tâm đi. Tôi có tính toán cả rồi. Trong này có 10 điểm thần lực, cậu cẩn thận nhé. Cảm ơn nhé ân tình này. Tôi ghi nhớ rồi. Lục Hạo, cậu yên tâm, có tôi ở đây. Tuyệt đối sẽ không để nhà trường đuổi học cậu đâu. Các em, kỳ thi đại học đang đến rất gần rồi. Thành tích thức tỉnh năm nay của lớp 307 chúng ta rất ấn tượng. Đại đa số các em đều thức tỉnh được quyến tộc ưu tú cấp 1 trở lên. Thậm chí còn xuất hiện thiên tài thức tỉnh chủng tộc cấp 4. Đây là niềm tự hào của lớp chúng ta. Nhưng mà luôn có một hai kẻ chẳng ra làm sao, làm ảnh hưởng đến thành tích của cả tập thể. Thức tỉnh loại quyến tộc rác rưởi không đáng nhắc tới. Nhưng học sinh như vậy mà còn ở lại lớp đúng là con sâu làm dầu nồi canh. Sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến đánh giá chung của lớp, thậm chí làm hạ thấp uy tín của nhà trường. Vậy mà hắn lại chẳng biết tự lượng sức mình, không chịu chủ động rời đi, cứ nhất quyết mặt dê máy dạn ở lại đây. Ây chà, Thưa thầy không cần phải nói bóng gió đâu, cứ gọi thẳng tên em đi. chính là cậu đấy Lục Hạo. Bây giờ cậu cút ra ngoài cho tôi. Từ nay về sau, tiết của tôi cấm cậu bén mảng tới. Tần Minh vì tỷ lệ lên lớp đúng là chẳng còn chút liêm sỉ nào, nhưng mà đuổi tôi ra khỏi lớp lại đồng ý thôi đấy. Với một người có hệ thống như tôi, mấy cái lý thuyết cơ bản trên lớp thật vô nghĩa. Thứ tôi thiếu không phải kiến thức, mà là tài nguyên, là thời gian để tăng tốc phát triển. Phải tận dụng tối đa lợi thế tốc độ thời gian. Tần Minh đuổi tôi ra ngoài, ngược lại còn cho tôi thêm thời gian phát triển không bị quấy rầy. Hẹn ước 1 tuần với Lý Bưu, bên ngoài có lại 6 ngày, nhưng trong thần vực của tôi là 6 năm hệ thống. Nghe lệnh tôi duy trì vận hành tăng tốc sinh trưởng. Mục tiêu tối đa hóa số lượng đàn châu chấu. 3 ngày. Trong thần vực là 3 năm hệ thống. Mở bảng điều khiển thần vực. Được rồi, thành công rồi. Không hổ là châu chấu nổi danh về sức sinh sản, mới có 3 năm thần vực 3 ngày bên ngoài đã sinh sản ra số lượng đáng sợ thế này. Đáng tiếc thật, sức chiến đấu cá nhân quá thấp, số lượng dù có nhiều cũng chỉ là bia đỡ đạn thôi. Hệ thống tệ lễ 10 triệu con trưởng thành. Thế lệ thành công nhận được phần thưởng. Hãy chọn một trong các phương án sau. 1. Nhận 10.000 chiến binh thú nhân, chủng tộc bậc 3. 2. Nhận suối nguồn sự sống, có thể nuôi dưỡng đất thần vực, tăng tốc độ tái tạo tài nguyên. 3. Nhận thánh vật trái tim bùng nổ sau khi dung hợp vào lõi thần vực, có xác suất cực thấp khiến tộc châu chấu đột biến thành châu chấu tự sát cấp tinh anh. Hai cái đầu đối với tôi hiện giờ đều có lợi có hại, nhưng đều không phải cách tốt nhất để giải quyết cuộc khủng hoảng này. Còn cái thứ ba, rủi ro cao, lợi nhuận lớn. Đây mới đúng là phong cách của mình. Hệ thống, tôi chọn cái thứ ba. Thành công rồi. Châu chấu tự sát thật sự ra đời rồi. Kích hoạt tự sát cho tao.
Đó, uy lực này đối phó với lũ yêu tinh là đủ rồi. Sinh vật cấp tinh anh đúng là khác biệt. Còn lại 4 ngày. Trong thần vực là 4 năm. Với tốc độ sinh sản của châu chấu, chỉ cần sinh ra được vài trăm ngàn châu chấu tự sát, đánh bại quân đoàn yêu tinh của Lý Bu, không thành vấn đề. Thế, nhưng tăng tốc sinh sản và duy trì đột biến đều cần lượng lớn lực tín ngưỡng hoặc thần lực. Lực tín ngưỡng đã dùng hết sạch rồi. Thần lực thiên thiền đưa cũng chẳng còn bao nhiêu. Phải nghĩ cách thôi. Sao vậy Lục Hạo? Không mời tôi vào trong mồi à? Lục Hạo cầm này đi. Trong này có tổng cộng 100 điểm thần lực. 100 điểm. Thiền thiền. Em đưa anh cái này, quý giá quá rồi. Cô ấy lại giúp mình thế này sao? Không ngờ cô gái này ngoài là một thiên tài gia, lại còn là một phú bà nữa. Cầm lấy đi, em biết Lý Bu đang làm khó anh. 100 điểm thần lực chỉ là cái câu thôi. Mục đích thật sự của hắn là hủy hoại thần vực của anh. 4 ngày sau anh đưa số thần lực này cho hắn sẽ không còn cái cớ nào nữa. Thiền thiền, thật ra anh có phần thắng mà 4 ngày sau. Anh không hề có ý định đưa thần lực cho hắn. Vậy chẳng phải càng tốt sao? 100 điểm thần lực này có thể giúp anh phát triển rất tốt, cầm lấy đi mà. Cứ coi như là em cho anh mượn. Thiền thiền, tại sao em lại đối xử với anh tốt như vậy? Bởi vì lúc em cần giúp đỡ nhất, chính anh đã đứng ra bảo vệ em. Có lẽ anh đã không còn nhớ nữa, nhưng đối với em chuyện đó rất quan trọng. Nguyên thân của mình từng làm chuyện này sao? Cụ thể là chuyện gì nhỉ? Ký ức hơi mờ nhạt, nhưng nhìn biểu cảm của cô ấy có vẻ không phải chuyện nhỏ. Thế nên, giờ đến lượt em Lục Hạo. Anh biết trong xương tùy anh không chịu khuất phục. Quyến tộc châu chấu thì đã sao? Lịch sử không thiếu tiền lệ lấy yếu thắng mạnh. Đừng để ánh mắt của kẻ khác định nghĩa mình. Em tin anh. Thiền thiền, cảm ơn em. Không chỉ vì số thân lực này, mà còn vì sự tin tưởng của em. Hãy chuẩn bị cho tốt nhé. Em mong chờ màn thể hiện sắp tới của anh đi trước đây. Đủ rồi. Có số thần lực này rồi Lý Bu. Ngày tàn của mày đến rồi. Có phải là cho Lục Hạo không? Mời cho đến phòng giáo vụ một lát, hiệu trưởng muốn gặp trò. Hiệu trưởng muốn gặp mình. Ngay đúng lúc sổ số lửa bọng này sao hừ? Xem ra là ngồi không yên rồi. Trò Lục, mời ngồi. Gọi trò đến đây là để bàn về vấn đề tương lai của trò. Tình hình của trò nhà trường rất thấu hiểu, cũng rất lấy làm tiếc thức tỉnh quyến tộc châu chấu. Quả thực rất đáng tiếc, chắc hẳn thầy Tần đã nói với trò rồi chứ. Chúng tôi cũng vì tốt cho trò thôi, sau này ít nhất cũng là người bình thường, sống đời an ổn. Thưa hiệu trưởng, theo luật giáo dục liên bang, trừ phi học sinh tự nguyện nộp đơn hoặc lõi thần vực xác nhận đã vỡ, nếu không nhà trường không có quyền ép học sinh thôi học. Vì lý do quyến tộc thiếu tiềm năng, thầy làm như vậy là không đúng quy định rồi. Trò Lục, trò đừng có mà không biết điều. Tôi làm vậy là vì tốt cho trò thôi. Trò nghĩ mình có thể chống lại quân đoàn địa tinh của Lý Bu sao? Đến lúc lõi thần vực bị hủy, trò thậm chí còn không có tư cách làm một người bình thường đâu. Con đường của em tự mình đi. Thôi học ơ. Không bao giờ. Được, tốt lắm. Lục Hạo, cậu khá lắm, hy vọng 4 ngày sau trò không khóc lóc đến cầu xin tôi. Tân Minh Lý Bu lại còn cả vị hiệu trưởng tốt bụng này nữa muốn dùng thủ đoạn này để ép tôi thôi học sao? 4 ngày sau tôi sẽ cho tất cả các người một bất ngờ cực lớn. Lục Hạo, để em đi cùng anh vào trong nhé. Cảm ơn em. Lục Hạo à, em hãy nghĩ cho kỹ đi. Bây giờ làm thủ tục thôi học, tôi còn có thể muối mặt đứng ra làm chủ cho em. Hủy bỏ cuộc kỳ thi lần này, giữ lại hạt nhân thần vực của em. Hiệu trưởng là đang nghĩ cho em đấy. Đừng có mà không biết điều, ngoan ngoãn thôi học đi. Còn giữ được đường lui cho mình. Em nghe rõ chưa? Hả? Cảm ơn hiệu trưởng và thầy Tần đã quan tâm em như vậy. Có điều ngôi trường này em không định thôi học đâu. Được, tốt lắm đã vậy, em cứ khăng khăng bất ngộ thì tự lo lấy thân đi. Lục Hạo, ngày thứ 7 rồi đấy, 100 điểm thần lực tao muốn đâu rồi, chuẩn bị xong thì mau nộp ra đây. Đương nhiên là chuẩn bị xong rồi. Coi như nhóc con mày biết điều. Đưa đấy cho tao. Đang để trong thần vực của tôi đây này. Có bản lĩnh thì cứ vào mà lấy đi. Mày dám giỡn mặt tao à? Tốt lắm. Thằng danh này mày tìm chết đã vậy thì đừng trách tao không khách khí. Tao sẽ dùng quân đoàn địa tinh của tao rền nát hạt nhân thần vực của mày, nghiền nát lũ xô bọn đó thành cám. Lý Bu, cậu dám sao? Hiệu trưởng, thầy Tần, em nhớ quy định của trường là không cho phép học sinh chiến đấu thần vực trong trường mà. Quy định là chết người mới là sống. Lục Hạo đây là chính em chủ động đưa ra lời mới trước em. Lý Bu cũng lắm chỉ là ứng chiến.
Thứ em muốn tìm chết thì phải tự chịu hậu quả. Không trách được ai đâu là giáo viên. Tôi tôn trọng lựa chọn của các em. Thầy Tân nói đúng đấy. Các em cứ tự giải quyết đi. Hả? Đúng là ngoan cố không chịu nghe lời hết thuốc chữa rồi. Đồ vô dụng, trường không đuổi loại rác rưởi như cậu là đã nể mặt lắm rồi. Cậu còn muốn nhà trường giúp sao? Đã dám đối đầu với tôi thì tôi sẽ đích thân vào thần vực của cậu để lấy. Lãnh Thanh Thu đến mà xem tận mắt tên bạn trai cũ này bị tôi nghiền nát thần vực, biến thành phế nhân thế nào. Lý Thiếu em chia tay hẳn lâu rồi, không liên quan gì đến tên vô dụng này hết. Còn Lý Thiếu này không cần nhắc đến người ta sao? Đồ vô dụng, thấy chưa, đến cả người phụ nữ của mày cũng khinh bỉ mày đấy. Hiệu trưởng Trương Tần Minh, nếu ông đã nói đây là lựa chọn cá nhân của chúng tôi, nhà trường không quản, vậy tôi có thể hiểu là dù kết quả trận đấu này thế nào, gây ra hậu quả gì, nhà trường cũng sẽ không can thiệp chứ. Đương nhiên con đường thần vị vốn đầy dễ cạnh tranh, và rủi ro dù lõi thần vực của cậu có bị phá hủy hoàn toàn thì cũng là do cậu tự chuốc lấy. Không trách được ai. Vậy nếu là tôi lỡ tay phá hủy lõi thân vực của hắn thì sao? Chỉ bằng mày á? Chỉ bằng lũ cháu cháu rác rưởi của mày sao, Lục Hạo? Mày mà làm được tên Tần Minh của tao sẽ viết ngược lại. Điên rồi, đúng là điên rồi, chết đến nơi rồi còn túm miệng. Cái gì, tao không nghe nhầm chứ? Đồ vô dụng, mày muốn phá hủy lõi thần vực của tao sao? Tôi đang hỏi hiệu trưởng Trương, không phải hỏi anh. Người trẻ có tự tin là chuyện tốt. Nếu cả hai bên đã đồng ý tỉ thí thì dù kết quả ra sao, đương nhiên phải tự mình gánh chịu được. Tôi chờ một câu này thôi. Đồ vô dụng, mày chán sống rồi. Tao sẽ thanh toán cho mày ngay bây giờ. Quân đoàn địa tinh, nhìn nát nó cho tao. Để mọi người thấy rõ cậu chết thế nào. Không hổ là con trai chủ tịch trường, mới có 2 tuần mà đã có hàng ngàn chiến binh địa tinh, trong đó còn có hàng trăm chiến binh tinh anh. Lục Hạo xong đời rồi. Nhiều quá, Lục Hạo có trụ nổi không? Hiệu trưởng, ngài xem trò Lý Bưu đúng là thiên phú dị bẩm. Không hổ là con cháu Lý gia, quả thực đáng để trọng điểm bồi dưỡng. Giả thân giả quỷ, nhìn nát cho ta. Chỉ là giải chết thôi. Cái gì? Chuyện này không thể nào. Không thể nào. Không thể nào. Địa tinh của ta, tinh anh của ta. Trời ơi, Lục Hạo, không ngờ cậu lại làm được. Sao có thể chứ? Cậu ta vậy mà làm được. Dùng lũ châu chấu rác rưởi nhất mà xoay chuyển được cục diện. Dễ hơn tôi tưởng. Hàng triệu châu chấu tự bạo chỉ mới dùng chưa tới 10 vạn con đã quét sạch quân đoàn của hắn. Bây giờ đến lượt tôi rồi. Lục Hạo, cậu dám? Mau dừng tay! Sao tôi lại không dám? Vừa rồi tôi đã hỏi các người mấy lần rồi mà. Không, thân vực của tôi. Dừng tay, Lục Hạo. Tôi nhận thua rồi. Cứu mạng, cô Tần, hiệu trưởng, cứu em với. Lục Hạo, cậu hãy nghĩ kỹ hậu quả của việc này. Bây giờ cậu dừng tay, vẫn còn kịp đó. Hậu quả tôi đã nghĩ kỹ từ lâu rồi. Hôm nay tôi sẽ khiến Lý Bưu trở thành phế nhân như hắn thường muốn đối với tôi. Là do ông ép tôi. Phải cứu viện, mở thông đạo. No. Sao cậu dám? Tốt lắm. Lục Hạo, cậu dám ngang nhiên hành hung trước mặt tôi sao? Cô Tần, với danh nghĩa hiệu trưởng, tôi cho phép cô lập tức xâm nhập vào thân vực của cậu ta, tiêu diệt quân đoàn châu chấu tai ác đó đi, phá hủy lõi của cậu ta, khiến cậu ta phải trả giá. Cậu ta thực sự làm được rồi. Dùng đám châu chấu đó hạ gục Lý Bưu trong chớp mắt. Nhưng cậu ta lại ngu ngốc như vậy, dám chọc giận hiệu trưởng và giáo viên bán thần. Cậu ta xong đời rồi. Cô Tần, sao cô có thể làm vậy? Cô là bán thần mà, lại ra tay với học sinh sao? Là do cậu ta tự chuốc lấy. Dám khiêu khích sư trưởng thì phải có giác ngộ bị nghiền nát. Đến đây, bán thần thì đã sao? Tôi còn có 1 triệu châu chấu tự sát. Châu chấu tự sát?
Toàn quân đột kích. Tần Minh, đội quân Goblin của ngươi cũng thường thôi. Ngu xuẩn. Không xong rồi, đó là Goblin cấp siêu phẩm. Phải làm sao đây? Cứ tiếp tục thế này thì... Cấp siêu phàm. Goblin cấp siêu phẩm lục hạo. Hôm nay mày chết chắc rồi. Phổ thông, tinh anh, siêu phàm. Bản thân đúng là bản thân đã sở hữu sinh vật cấp siêu phàm. Lục hạo lần này là tự tìm cái chết. Thầy Tân, báo thù cho em phá hủy lõi thân vương của nó, khiến nó trở thành phế nhân hoàn toàn. Hừ, đương nhiên rồi. Lục Hạo, lũ châu chấu hèn mọi người. Dù số lượng có nhiều đến mấy trước mặt Goblin siêu phàm của ta cũng chỉ còn nước bị nghiền nát. Sinh vật siêu phàm quả nhiên lợi hại. Có điều chỉ vài con Goblin siêu phàm mà muốn xoay chuyển chiến cuộc hôm nay. Dẫu có hy sinh triệu châu chấu tự sát, ta cũng phải lật ngược tình thế. Châu chấu tự sát tập trung chăm sóc mấy con Goblin siêu phàm đó cho ta. Sinh vật siêu phàm quá mạnh, cả tấn công lẫn phòng thủ đều vượt xa quyến tộc thường, châu chấu tự sát khó mà tiếp cận. Đúng là châu chấu đa xe. Chỉ dựa vào mấy con sâu bọ biết tự nổ nấy mà muốn phá phòng thủ của Goblin siêu phàm sao Lục Hạo? Ngươi quá ngây thơ rồi đấy. Thay đổi chiến thuật. Quân đoàn châu chấu thường tiến lên. Tiêu hao sức mạnh của chúng. Vùng vẫy vô ích thôi, dùng đống rác rưởi này để tiêu hao sao để xem ngươi có bao nhiêu vật hy sinh. Châu chấu thì vẫn là châu chấu thôi, số lượng nhiều đến mấy cũng chẳng làm nên trò trống gì. Lục Hạo, hôm nay mày chắc chắn phải chết. Đừng có trách bọn tao, tất cả là do mày tự chuốc lấy thôi. Các người vẫn chưa thắng đâu chính là lúc này. Toàn bộ châu chấu tự sát, ngay bây giờ, toàn quân đột kích tự sát triển rộng. Hứa quy mô cũng không nhỏ đây. Nhưng đừng không làm gì được Goblin siêu phàm của tao. Sinh mệnh siêu phàm đâu phải cứ dùng số lượng là lay chuyển được. Vô ích thôi. Không, dao động này sao có thể chứ? Sao có thể chứ? Đó là đội quân Goblin siêu phàm của thầy Cân mà. Toàn quân bị tiêu diệt sạch rồi. Sao lại thành ra thế này? Thắng rồi, Lục Hạo, cậu thắng rồi. Cậu thực sự làm được rồi. Dùng châu chấu mà đánh bại được quân đoàn siêu phàm của bản thân. Cậu giỏi quá đi mất. Thầy Tân này, đám Goblin siêu phàm của thầy hình như không ăn thua lắm nhỉ? Thằng danh con, mày chán sống rồi. Đây chỉ là quân đoàn Goblin yếu nhất dưới chúng ta thôi. Loại quân đoàn như này ta còn 3 đội nữa. Hôm nay ta nhất định phải tiêu diệt mày. Lão Sượng, Lục Hạo, mày dám ra tay độc ác như thế à? Hôm nay không ai cứu nổi mày đâu. Thầy Tân,
Bắt lại nó cho tôi, phá hủy thân vực của nó đi. Hay à, Trung học Hải Linh các người đúng là thú vị thật đấy. Thầy giáo và hiệu trưởng lại hợp sức bắt nạt một học sinh, không thể mất mặt à? Mộ Dung Yên Nhiên, hiệu trưởng trường trung học Thần Hà Mộ Dung Yên Nhiên. Hiệu trưởng chân thần trẻ nhất thành phố Đông Hải cô ấy. Sao cô ấy lại đến đây? Hà hôm nay đến Trung học Hải Linh có chút việc. Không ngờ lại được xem một màn kịch hay thế này. Chỉ là quyến tộc châu chấu rẻ mặt mà có thể đánh bại quân đoàn Goblin siêu phàm của giáo viên bán thần. Tuyệt vời, thật sự quá tuyệt vời. Trung học Hải Linh từ bao giờ lại xuất hiện một thiên tài như em vậy? Hiệu trưởng Mộ Dung, đây là chuyện nội bộ của Trung học Hải Linh chúng tôi. Mong cô đừng xen vào chuyện người khác. Tôi là người thích xen vào chuyện người khác nhất đấy. Em Lục Hạo, như Trung học Hải Linh đã không chứa nổi em. Em có muốn đến Trung học Thần Hà của tôi không? Tôi lấy danh nghĩa hiệu trưởng cam kết, chỉ cần em đồng ý đến, chắc chắn sẽ cho em tài nguyên và nền tảng tốt nhất. Em đồng ý đa tạ hiệu trưởng Mộ Dung vì lời mời của cô. Trung học Thần Hà, một ngôi trường đứng bét bảng mấy năm liền, lại rất hợp với loại người như mày thư giác rồi thắng nhiều tả môn ngoại đạo. Vậy sao? Vẫn tốt hơn vài ngôi trường. Giáo viên đích thân ra tay bắt nạt học sinh, kết quả lại bị học sinh đánh cho tan tác. Thầy Tần, thầy nói xem môi trường như vậy có phải hợp để đào tạo rác rưởi hơn không? Này, Nếu Trung học Thần Hà hợp với cậu ấy, vậy chắc cũng hợp với thiên tài như tôi hiệu trưởng Mộ Dung. Không biết cô có sẵn lòng nhận em không? Nhận, tất nhiên là nhận chứ. Thiên tài với quyến tộc tinh linh bậc 4, Trung học Thần Hà chúng tôi cầu quần không được. Chỉ cần em muốn đến cánh cửa của chúng tôi luôn rộng mở chào đón em. Không được. Tuyệt đối không được. Em Tô Thiền Thiền, em là học sinh giỏi được trường Khải Linh ưu tiên bồi dưỡng. Nhà trường đã đầu tư rất nhiều tài nguyên. Sao có thể nói đi là đi được? Thiền Thiền, hãy ở lại đi. Chỉ cần em ở lại trường sẽ ưu ái dành thêm tài nguyên cho em. Gấp đôi tài nguyên tu luyện. Không, gấp 3 tài nguyên tu luyện. Đảm bảo em thăng cấp bán thần trước kỳ thi đại học. Không cần đâu, cảm ơn ý tốt của hiệu trưởng. Em đã quyết định rồi. Hiệu trưởng Trương, không cần phí lời nữa đâu. Những tài nguyên mà các thầy có thể cho, trường Thần Hà chúng tôi cũng có thể cho. Hơn nữa sẽ chỉ cho nhiều hơn, tập trung hơn. Mộ Dung Yên Nhiên, cô nói dối. Ấy mà không biết trường Thần Hà các người năm nào cũng đường bét. Định mức tài nguyên bị cắt giảm hàng năm, các người lấy đâu ra tài nguyên mà so với chúng tôi. Đúng vậy, nếu luận về tổng lượng trường Thần Hà hiện tại đúng là không bằng Hải Linh. Nhưng tài nguyên của chúng tôi sẽ chỉ tập trung vào những thiên tài trực thụ. Hơn nữa, ở trường Thần Hà, tôi là người quyết định, tôi nói cho thì nhất định sẽ cho. Hiệu trưởng Trương, thầy Tần theo quy định của luật giáo dục liên bang, học sinh có quyền tự chủ chọn trường. Quyết định của em sẽ không thay đổi. Vì vậy các người không có quyền ngăn cản tôi. các người. Một bán thần đường đường mà lại yêu đuôi vậy sao? Lục Hạo, trên thuyền chúng ta đi. Chỉ là may mắn thôi. Châu chấu thì vẫn là châu chấu, chẳng có tương lai gì đâu. Quyết định chia tay anh lúc đó tuyệt đối không sai lầm. Đây sẽ là trường mới của các em. Vừa mới đến đây, nói đi. Cần tài nguyên gì, cứ việc đề xuất, chỉ cần tôi làm được, đều sẽ cố gắng đáp ứng các em. Tôi chỉ có một yêu cầu duy nhất. Trong kỳ đại khảo toàn quốc sắp tới, các em phải giành được thứ hạng cao cho Trung học Thần Hà ít nhất. Phải lọt vào top 3 của thành phố Đông Hải. Nếu hiệu trưởng Mộ Dung đã nói vậy thì em không khách sáo nữa. Em cần 500 điểm thần lực tiêu chuẩn và cả 3 thẻ tài nguyên thần vực cấp cao, dùng để cải thiện môi trường thần vực. Ngoài ra, còn cần thêm một lô vật liệu có thể nâng cao thể chất cơ bản và khả năng kháng năng lượng, các vật liệu cường hóa vạn năng. Những tài nguyên này đều là thứ bắt buộc phải có để phát triển giai đoạn đầu. Nhưng đòi hỏi nhiều như vậy một lúc cô ấy có đồng ý không nhỉ? Được còn gì nữa không? Đồng ý chẳng khoái thế sao? Chẳng lẽ mình đòi hơi ít rồi hiệu trưởng Mộ Dung vậy? Em có thể thêm một chút thứ khác không? Đương nhiên là được. Cứ nói đi. Vậy thì dựa trên tất cả tài nguyên em vừa nêu góp đố lên đi ạ. Được, cứ theo ý em. Thế này chắc là không lỗ rồi. Ngoài ra hiệu trưởng Mộ Dung, em còn cần quyền tự do phát triển. Với tiền đề là không ảnh hưởng đến kết quả đại khảo, em có thể không cần lên lớp không để tự sắp xếp tu luyện và phát triển thần vực. Haha, tôi phê duyệt hiệu trưởng. Vậy yêu cầu của em cũng giống Lục Hạo được.
Tôi tin vào sự tự giác và năng lực của các em. Tài nguyện lát nữa sẽ có người gửi đến không gian thần vực của mỗi em. Mong chờ màn thể hiện của các em. Cảm ơn hiệu trưởng. Lục Hạo. Có chuyện này thầy phải nhắc nhở em Lý Bưu là con cháu nhà họ Lý ở thành phố Đông Hải. Em đã phá hủy lõi thần vực của nó, đồng nghĩa với việc đoạn tuyệt con đường trở thành thần vị của nó. Cộng thêm hiệu trưởng Trương và Tần Minh, là bọn họ sẽ không để yên đâu. Vâng, em hiểu ạ. Cảm ơn hiệu trưởng đã nhắc nhở. Để đảm bảo an toàn, sau này em cứ ở trong ký túc xá trường cung cấp đi, tránh để xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Em sẽ làm vậy, thầy yên tâm đi. Đưa thọ độ thần vực của em cho thầy một bản, ngoài ra cái này em cầm lấy. Đây là thẻ thay đổi thọ độ thần vực dùng để thay đổi thọ độ thần vực của em. Em hãy đổi thọ độ của mình đi, để tránh bị bọn họ truy ra. Cảm ơn hiệu trưởng. Thiên Thiện 100 điểm thần lực này trả lại cho cậu trước. Không cần gấp gáp trả tớ đâu, tớ đợi sau kỳ thi đại học rồi tính. Không chỉ vậy, số tài nguyên lúc nãy hiệu trưởng Mộ Dung hứa cho tớ, tớ cũng truyền hết cho cậu luôn, đừng lo cho tớ mà. Tộc tinh linh của tớ là chủng tộc bậc 4 đấy, ở nhà tớ vẫn rất được coi trọng. Sẽ không thiếu tài nguyên đâu. Cứ coi như đấy là khoản đầu tư tớ cho cậu mượn đi, tớ tin cậu chắc chắn sẽ tỏa sáng trong kỳ thi đại học. Đến lúc đó cậu trả cả vốn lẫn lãi cho tớ là được. Được, Thiện Thiện ân tình này tớ ghi nhớ rồi. Tớ nhất định sẽ không làm cậu thất vọng. Top 3 thành phố Đông Hải có sự ủng hộ của hiệu trưởng Mộ Dung và Thiện Thiện. Chỉ cần nỗ lực thêm chút chắc là không vấn đề gì. Việc cấp bách hiện giờ là nhanh chóng khôi phục và tăng cường thực lực. Xem thử thần vực thế nào rồi. Trận chiến với Tần Minh lúc trước, hàng triệu châu chấu tự bạo gần như cạn kiệt. Phụ châu chấu thường cũng tổn thất nặng nề. Trận này tiêu tốn nhiều quá cũng may. Nhờ vậy mà thoát khỏi Trương Khải Linh, vào được Trương Thần Hà, lại còn được hiệu trưởng Mộ Dung coi trọng. Mọi thứ đều xứng đáng bây giờ. Quan trọng nhất là phát triển thần vực, khôi phục thực lực hệ thống, sử dụng một thẻ tài nguyên thần vực cao cấp. Tốt lắm, môi trường thần vực đã cải thiện. Tốc độ sinh sản của châu chấu chắc là sẽ tăng lên đáng kể hệ thống. Duy trì vận hành tăng tốc sinh trưởng, ưu tiên nuôi dưỡng châu chấu tự bạo. Cứ theo tốc độ này, sẽ sớm khôi phục lực chiến thôi. Có điều, diện tích thần vực vẫn còn quá nhỏ, hạn chế quy mô quần thể. Đợi thực lực mạnh thêm chút nữa, phải tìm cách mở rộng thần vực đúng rồi thử xem sao. Liệu có thể dùng thần lực trực tiếp tạo ra một con châu chấu siêu phàm không hay? Quả nhiên là không được. Đẳng cấp cơ bản của châu chấu thấp quá. Hình thái sinh mệnh đã hạn chế giới hạn trưởng thành. Nhưng không sao, chỉ cần có đủ châu chấu tự bạo thích lượng thành chất lọt vào top 3 thành phố Đông Hải, chắc là không vấn đề gì. Cha nhất định phải báo thù cho con thằng Lục Hạo đó đã hủy hoại thần vực chi tâm của con. Đâu vô dụng. Đến một quyến tộc châu chấu mà cũng không đối phó được. Là do con bất tài. Nhưng thằng danh đó tà môn lắm. Đám châu chấu của nó lại có thể tự phát nổ. Lý huynh, chuyện này đúng là kỳ lạ. Đám châu chấu của Lục Hạo không chỉ biết tự phát nổ, mà số lượng còn cực kỳ lớn. Tôi nghi ngờ sau lưng nó có cao nhân chỉ điểm. Anh đã điều tra bối cảnh của nó chưa? Đã cho người đi điều tra rồi. Thằng danh này xuất thân bình thường, cha mẹ đều là người Phạm, nhưng lúc ở trung học Khải Linh môn lý thuyết nó luôn đứng đầu. Lý thuyết đứng đầu thì nói lên được gì? Còn thái độ của Mộ Dung Yên Nhiên thì sao? Con tiện nhân đó công khai bảo vệ nó, còn cho chúng đãi ngộ tốt nhất. Tôi nghi ngờ không biết cô ta có phát hiện ra gì không. Mặc kệ nó có dựa cho gì, dám động vào người nhà họ Lý ta thì phải bắt nó trả giá đắt. Lý huynh, thằng danh đó đang trốn ở trung học Thần Hà. Có Mộ Dung Yên Nhiên bảo kê là khó mà ra tay. Mộ Dung Yên Nhiên, cô ta bảo vệ được bao lâu chứ? Chỉ cần thằng danh đó dám rời khỏi trường đó sẽ là ngày rỗ của nó. Tôi đã điều tra rồi. Thằng danh đó rất cẩn thận, hầu như không ra khỏi cổng trường. Nhưng mà chúng ta có thể tìm người xâm nhập thần vực của nó. Chỉ cần hủy được thần vực chi tâm của nó, biến nó thành phế nhân. Lúc đó, một kẻ phàm trần muốn xử lý thế nào chẳng được. Tôi đã liên hệ với mấy tên liều mạng, đều là các bán thân chuyên nhận mấy việc bẩn thỉu này. Phải đảm bảo không được sơ suất. Nếu nó không ra khỏi trường, thì cần phải có được tọa độ thần vực của nó. Anh đã có trong tay chưa? Thằng danh đó đã thay đổi tọa độ thần vực rồi. Tôi đang tìm cách. Cha, con biết ai có thể lấy được tọa độ Lãnh Thanh Thu.
Cô ta từng là bạn gái của Lục Hạo, biết đâu lại được. Tốt lắm, để con bé đó đi làm đi. Đợi khi hủy được thân vực của thằng danh đó, ta sẽ khiến nó sống không bằng chết. Cây son mới này trông cũng được đấy. Lãnh tiểu thư lấy tọa độ thần vực của Lục Hạo, giá 100 điểm thần lực. Dù sao anh ta cũng là người yêu cũ của tôi. Chỉ 100 điểm thần lực mà muốn bà đây bán đứng anh ta sao mà đi. Đợi đã giá cả có thể thương lượng. Chút thần lực này còn không đủ cho tôi mua lộ tinh linh lộ ánh trăng dưỡng da nữa. Không có thành ý thì đừng bán nữa. 1000 điểm, xong việc sẽ thanh toán ngay. Thế còn nghe được cứ chờ xem. Ngày mai sẽ có tọa độ thôi Lục Hạo. Đừng trách tôi, có trách thì trách anh không biết điều. Ngắm đường người khác. Tại sao không cho tôi vào? Tôi vào gặp bạn mình không được sao? Mau cho tôi vào đi. Xin lỗi bạn học này, hiệu trưởng đã đặc biệt giận dỗi cấm cậu vào trường trung học Thần Hà. Cái gì Mộ Dung Yên Nhiên? Cô ta dựa vào cái gì chứ? Được Lục Hạo. Anh giỏi lắm. Có giỏi thì anh cứ ở trong đó cả đời đừng có ra. Được đấy, thẻ tài nguyên hiệu quả rõ rệt. Cộng thêm gia tốc sinh trưởng, số lượng bầy đàn hồi phục nhanh hơn dự kiến. Đến lúc tiến hành hiến tế quy mô lớn lần 2 rồi. Hệ thống, hiến tế 20 triệu châu chấu trưởng thành. Hiến tế thành công nhận được phần thưởng. Hãy chọn 2 trong các phương án sau. 1. 熔岩火晶，稀有矿产，融入神域可提升火系眷族能力，显著增强自爆蝗虫爆炸威力。2. 爆石律法碎片，特殊法则，赋予眷族爆石特性，可通过吞噬万物获得能量，极低概率获得相应基因片段或特殊能力，并减少自身资源消耗。3. 2000点神力。4. 随机附属眷族招募卡，可招募1000名随机种族精英级眷族。 Ta chọn 1 và 2. Hỏa tinh dung nham có thể cường hóa uy lực cốt lõi của châu chấu tự sát đối phó với kẻ địch mạnh hơn sẽ chắc chắn hơn. Còn quy luật bạo thực đến thật đúng lúc. Nhiều châu chấu thế này, mỗi ngày chỉ riêng việc duy trì sinh tồn đã cần tiêu tốn lượng tài nguyên khổng lồ. Có quy luật bạo thực rồi, châu chấu có thể thôn phệ vạn vật để bù đắp tiêu hao bản thân, giảm bớt sự phụ thuộc vào tài nguyên thần vực, thực sự đạt được việc lấy chiến nuôi chiến. Hơn nữa, nếu có thể thông qua thôn phệ để nhận gen và năng lực mới, còn có thể giúp châu chấu sở hữu khả năng mới, từ đó hoàn thành quá trình tiến hóa của châu chấu. Thật sự quá hoàn hảo. Em Lục Hạo, sao em lại tới đây? Có việc tìm hiệu trưởng à? Vâng ạ, em có vài vấn đề với tài nguyên muốn thỉnh giáo hiệu trưởng Mộ Dung. Thật xin lỗi nhé. Hôm qua hiệu trưởng có việc gấp đã rời trường, vẫn chưa biết bao giờ mới về. Em cần gì có thể nói với cô, hoặc qua ban quản lý tài nguyên hỏi thử. Vâng ạ, cảm ơn cô. Vậy em qua ban quản lý tài nguyên xem sao. Ban quản lý tài nguyên của trường giá hơi cao, xem ra vẫn phải tìm dịp đi chợ đen mua một chuyến. Đưa ở đó giá rẻ hơn, chủng loại cũng phong phú hơn. Sẵn tiền mua về thử luật bảo thực. Đến rồi, hắn ra rồi. Mau, báo cho đại ca đi. Mục tiêu xuất hiện. Hồn huyết cuối cùng cũng đợi được hắn đi lẹ. Yên tâm đi, thằng nhóc này bên bản thân còn chẳng phải. Thần vực không có rào chắn thần lực bảo vệ. Chỉ cần dùng thẻ xâm nhập thần vực trực diện hắn không tài nào cản được. Chắc chắn sẽ tiêu đời. Lần này nó chết chắc rồi. Cuối cùng cũng chịu ra rồi. Nhất định phải lấy được tọa độ thần vực của mày. Lục Hạo, anh nghe em nói đi, chúng ta nói chuyện được không? Đừng tìm tôi nữa, tôi thấy chúng ta chẳng có gì để nói cả. Em biết anh hận em, nhưng em thực sự biết lỗi rồi. Thấy anh bây giờ xuất sắc như vậy, em mới hiểu lúc trước mình ngu ngốc thế nào. Lục Hạo, chúng mình bắt đầu lại được không? Em hứa đấy, em sẽ không phản bội anh nữa. Anh tha thứ cho em được không? Đủ rồi, cô đừng đến làm phiền tôi nữa.
đã có tọa độ. Titan, tọa độ thần vực của Lục Hạo em lấy được rồi. 1000 điểm thần lực đã hứa đâu. Tọa độ. Hù, thằng nhóc đó vừa mới rời trường. Người của chúng ta đã theo sát nó rồi. Không cần tọa độ của tôi nữa. Ông có ý gì hả? Có phải các người định qua cầu rút ván không? Đúng thì đã sao? Được, nếu các người đã bất nhân thì đừng trách tôi bất nghĩa. Các người cứ đợi đấy mà xem. Quả nhiên đã đến. Với thực lực hiện tại của mình, dù có đối đầu trực diện toàn bộ quân đoàn của một bán thần cũng không thành vấn đề. Chỉ là tổn thất sẽ rất lớn. Nhưng nếu có thể chiếm được thần vực của hắn, lợi ích chắc chắn sẽ nhiều hơn trời luôn có điều. Tại sao Lãnh Thanh Thu lại nhắc nhở mình? Cô ta tốt bụng thế sao? Quả nhiên mình biết ngay mà. Cô ta không tốt bụng vậy đâu. Thằng nhóc kia chết đi. Trực tiếp xâm chiếm đánh anh thẳng nhanh. Không ngờ lại có 2 bán thần toang rồi. Lục Hạo đúng là đồ điên. Mình đã nói với anh ta rồi, vậy mà anh ta vẫn dám ra mặt, lần này chết chắc rồi. Cuối cùng cũng đã đến. Cưỡng chế xâm chiếm thần vực bắt đầu. Không ngờ có tận 2 tên. Nhưng 2 tên thì đã sao? Vừa hay cho đám châu chấu của mình thêm bữa ăn. Nổ tung cho ta. Chuyện này sao có thể chứ? Sức mạnh của đám châu chấu này thật quá kỳ quái. Hắn sắp phản công rồi. Mọi người phải thêm 2 quân đoàn nữa, giáp công từ nhiều hướng khác nhau. Lần này nhất định phải tiêu diệt hắn. Đến đúng lúc lắm. Một mẻ hốt vận các người. Hỏa tinh dụng nham khiến uy lực tự nổ của châu chấu tăng hơn gấp đôi. Cho dù là sinh thể siêu phàm cũng không chịu nổi chiến thuật biển côn trùng đâu. Các ngươi đã sẵn sàng đón nhận cơn bão chưa? Đến lúc phản công rồi. Quân đoàn châu chấu toàn quân xuất kích. Men theo lối đi, nghiền nát thân vực của chúng cho ta. Không xong rồi. Kẻ tiếp theo. Không. Thân vực của tôi tiêu đời rồi quái vật.
là một con quái vật hẳn. Hắn lại có thể đánh bại hai bán thần, trời ơi. Phát hiện nhận được chiến lợi phẩm sau vui lòng xác nhận. Phát hiện lượng lớn quyến tộc đầu hàng. Có tiếp nhận quyến tộc đầu hàng không? Tất nhiên rồi, tiếp nhận. Tiếp nhận quyến tộc đầu hàng. 850 chiến binh bán thú nhân, 320 thợ săn cự ma. Chủ thể vĩ đại, chúng thân nguyện tôn ngài làm chủ. Bộ lạc cự ma. Xin hiệu chung với ngài. Rất tốt, từ hôm nay các ngươi là quyến tộc phụ thuộc của thần vực ta. Phát hiện quyến tộc châu chấu nuốt chửng năng lượng siêu phàm qua quy luật bạo thực. Xảy ra biến dị tích cực, tiến hóa ra binh chủng mới, châu chấu bộc tương cấp siêu phàm. Hả? Châu chấu bộc tương, sinh mệnh cấp siêu phàm. Tốt quá rồi, cuối cùng mình cũng có sinh mệnh thể cấp siêu phàm rồi. Giờ thì không còn gì phải sợ nữa. Có mảnh vỡ thần vực và thể khuếch trương thần vực là có thể mở rộng diện tích thần vực lên trên 1000 km, hay hệ thống đem toàn bộ tài nguyên này đưa vào sử dụng hết đi. Cảnh giới bán thần đã ở ngay trước mắt rồi. Lục Hạo Anh không sao, thật tốt quá. Vừa nãy em lo lắng đến chết mất. Lo lắng sao? Cố lo tôi chết quá nhanh. Cô không nhận được thù lao chứ gì? Không phải đâu, lần này em thật lòng mà. Thấy anh mạnh mẽ như vậy, em mới biết mình trước đây ngu ngốc thế nào. Chúng mình quay lại đi, em nhất định sẽ sửa đổi. Anh tin em được không? Không cần đâu, cái thật lòng của cô tôi không gánh nổi. Lục Hạo, em không sao chứ? Có bị thương không? Thầy vừa về đến trường đã nghe tin em ra ngoài rồi. Hiệu trưởng, em không sao. Chỉ là hai tên bán thần thôi đã giải quyết xong rồi. Em nói gì cơ? Một mình em giải quyết được hai bán thần sao? Xem ra thầy vẫn đánh giá thấp tiềm năng của em rồi. Em đừng đến cho đen nữa. Nhà họ Lý thì tôi không bỏ qua đâu. Rất có thể chúng sẽ còn tiếp tục ra thầy. Em cần tài nguyên gì? Cứ liệt kê danh sách cho thầy. Thầy sẽ giúp em chuẩn bị. Cái gì? Hai tên bán thần đều bị nó phản sát rồi sao? Vâng, đúng vậy ạ. Đủ vô dụng, ngay cả một thằng nhóc xanh cũng không xử lý được. Hèn gì làm bao nhiêu việc bẩn thỉu mà vẫn chỉ là bán thần. Lý huynh, chuyện này không hề đơn giản đâu. Thằng nhóc đó quá kỳ quái. Tốc độ trưởng thành thật không thể tin nổi. Theo tôi thấy là dù tôi có dốc toàn lực cũng chưa chắc chiếm được ưu thế. Thậm chí còn có thể bị nó đánh bại đấy. Xem ra đích thân tôi phải ra tay mới được. Không tìm cách lấy tọa độ thần vực của nó đi, những việc khác cứ để tôi lo. Tôi nhất định sẽ khiến thằng nhóc đó phải trả giá. Lãnh Thành Thù, lấy tọa độ thần vực của Lục Hạo lần nữa đi. Thấy tân tình hình bây giờ khác rồi nhé. Thằng nhóc đó giờ là hạng hot đấy. Không có 2000 điểm thần lực thì đừng hòng nghĩ tới. Được, tôi đồng ý với thầy. Xong việc sẽ thanh toán. Thế thì không được. Sao chứ? Cũng phải trả trước 1000 thần lực làm tiền cọc chứ. Được thôi. Thế còn nghe được. Lục Hạo lần nhắc nhở tốt bụng trước coi như cậu nợ tôi. Lần này coi như cậu trả nợ ân tình cho tôi đi. Đến lúc rồi thần vực mở rộng. Tốt lắm. Diện tích thần vực đã vượt qua 1000 kem vuông rồi. Giờ thì ngưng tụ thần tính. 1 điểm thần tính cần 100 điểm thần lực do chính mình luyện ra. Yêu cầu cơ bản để thành bán thần là 10 điểm thần tính đủ rồi. Lấy hàng chục triệu tín ngưỡng làm gốc. Lấy thần hỏa bất diệt làm dẫn thần tính ngưng. Thần hỏa cháy.
神性达标，神火点燃成功，恭喜晋升半神。 Cuối cùng cũng thành rồi. Đây chính là sức mạnh của bản thân. Sự phát triển của tôi sau này sẽ càng thêm thần tốc. Cuối cùng cũng trở thành bản thần rồi. Theo lý thuyết, kiến trúc thần vực sự khác biệt lớn nhất giữa bản thần và sinh mệnh thần tính nằm ở việc thấu hiểu và vận dụng quy luật. Kết giới thần vực không chỉ đơn thuần là lá chắn thần lực, mà còn là sự mở rộng của quy luật thần vực lấy thần hỏa làm nguồn dựa trên hiểu biết về độ lệch năng lượng và nhiễu loạn không gian. Thiết lập kết giới phức hợp 3 lớp. Lớp ngoài tinh trần mê hoặc nhiễu loạn định vị tọa độ lớp giữa phản xạ hướng làm trịch hướng thần thuật do tìm cấp thấp lớp trong. Chịu lực dẻo dai, chống lại các cú sốc vật lý và năng lượng. Kết giới thần vực. Bản thú nhân sức mạnh có thừa, nhưng hiệp động lại thiếu cụm mà. Rất tái sinh mạnh mẽ, nhưng lại sợ lửa và pháp thuật. Cách nhồi nhét sức mạnh thô bạo của thần minh đúng là lãng phí tiềm năng của quyến tộc. Cả đời cũng chỉ nuôi ra được đám bia đỡ đạn. Theo suy luận lộ trình tiến hóa quyến tộc, nhóm câu gân của bán thú nhân còn siêu cường hóa để chịu được lực bộc phát tức thời. Tốc độ phản xạ thần kinh cần tăng 47% để thích ứng mệnh lệnh cường độ cao. Tuyến dưới da của cự ma cần tinh chỉnh, tiếp giả chất nhảy kháng lửa tăng mật độ xương và tạo ra kháng tính nhất định với tấn công năng lượng. Vì chúa tể, nghiền nát mọi rào cản. Trước đấy mới là sức mạnh của tri thức. Tần Minh, đến cả việc làm một bản báo cáo đánh giá tiềm năng hoàn chỉnh hắn cũng chẳng làm nổi đâu. Khoảng cách giữa lý thuyết và thực hành chính là sự khác biệt giữa thợ phàm và tông sư. Kết giới thần vực. Thằng nhóc này lẽ nào đã thiết lập được kết giới phức tạp thế này? Nó đã trở thành bán thần rồi không thể nào. Không, chuyện này tuyệt đối không thể. Đám quyến tộc châu chấu rác rưởi của nó dựa vào cái gì mà thăng cấp bán thần nhanh như vậy? Bất kể có vậy hay không, bây giờ cưỡng ép xâm nhập rủi ro quá lớn. Tạm thời đợi một thời gian đi, thăm dò thực hư của nó rồi hãy ra tay Bưu Nhi. Con chuẩn bị một chút đi, đến thành phố chúng thần một chuyến, đến bản gia họ Lý tìm thất thúc của con. Chú ấy quản lý điện truyền thừa của gia tộc, có lẽ sẽ có cách giúp con ngưng tụ lại lõi thần vực. Vâng cha. Đợi khi con khôi phục thực lực, nhất định phải khiến thằng tạp chủng Lục Hạo đó sống không bằng chết. Lục Hạo, đến văn phòng tôi một chuyến có việc quan trọng cần bạn. Chào sao? Hiệu trưởng tin mình sao? Vừa hay để cô ấy biết tin mình thăng cấp bán thần luôn vậy. Thiên thiên con cả. Bạn khuất bình nữa. Giờ thì ba em đã có mặt đông đủ rồi. Nhìn các em là những học sinh triển vọng nhất của trường Thân Hà năm nay. Năm nay trường ta có thể xoay chuyển tình thế trong kỳ đại học hay không? Lấy lại uy danh đều trông cậy vào các em cả đấy. Tình hình không mấy khả quan đâu. Theo nguồn tin đáng tin cậy, trường Khải Linh, trường Thần Hỏa và trường Thánh Văn, năm nay mỗi trường đều đã đào tạo ra một học sinh cấp bán thần. Chỉ còn 2 tháng nữa là đến kỳ thi đại học. Trong 2 tháng này các em bắt buộc phải có ít nhất một người thắp sáng thần hỏa thành công thăng cấp lên bán thần. Chúng ta mới có sức để cạnh tranh. Thưa hiệu trưởng, có lẽ thầy vẫn chưa biết. Em đã là bán thần rồi. Thiền thiền chúc mừng em nhé. Không hổ danh là tinh linh tộc bậc 4 thăng cấp bán thần nhanh thật đấy. Thưa hiệu trưởng, em cũng đã thăng cấp bán thần rồi ạ. Lục Hạo, em cũng trở thành bán thần rồi sao? Tức quá rồi. Cứ chúc mừng em. Tất cả là nhờ có cậu đây. Đâu có đâu, là do chính sự nỗ lực của cậu thôi. Tốt lắm. Thật tuyệt vời quá. Thật không ngờ các em lại cho thầy một bất ngờ lớn thế này. Chỉ nếu các em đều đã thăng cấp bán thần vậy thì đã có tư cách tiếp xúc và tham gia vào chiến tranh vị diện rồi. Thầy nhiệt liệt đề xuất các em nên đi rèn luyện một chuyến. Những kẻ mạnh thực sự đều bước ra từ trong mưa máu lửa đạn cả. Lý tốt 3 kỳ thi đại học thành phố Đông Hải mọi năm, không một ngoại lệ, đều đã trải qua sự tu luyện của chiến tranh vị diện. Ở đó tuy nguy hiểm, nhưng cơ hội và tài nguyên cũng vô cùng phong phú. Thế nào các em cân nhắc sao rồi? Chúng em sẵn lòng đi ạ. Đây chính là nơi tham gia chiến tranh vị diện quy mô nhỏ, đấu trường đẫm máu. Chúng ta có thể thông qua đấy chọn kết nối vào những vị diện nhỏ đang xảy ra tranh chấp.
tiến hành cuộc chiến vị diện với các bán thần của văn minh ngoại vực. Chào mừng các bạn. Lục Hạo Tô Thiến Thiến trao 2 bản. Mời 2 bạn chọn vị diện sắp sửa kết nối. Nghiền. Vậy tôi chọn cái này đi. Vị diện huyết vô ửng. Lựa chọn của tôi cũng giống anh ấy. Lục Hạo đã kết nối vị diện. Tô Thiến Thiến đã kết nối vị diện. Thật là một tổ hợp nước cười. Một tinh linh. Khoan đã. Nhưng thứ đó là gì vậy? Châu chấu. Không ngờ có kẻ dùng châu chấu làm quyến tộc để tham chiến. Là mình nhìn làm sao? Nước cười. Chiến thắng này thuộc về ta hử. Quân đoàn châu chấu tấn công. Cái gì? Đúng châu chấu này là sao chứ? Không. Quyến tộc của ta chặn lại máu trận chúng lại. Quân đoàn châu chấu tản ra, khẩm nhấm mọi tài nguyên của vị diện này. Lục Hạo cậu tập trung thu thập tài nguyên đi. 2 tên này để tôi chặn lại. Đừng hỏng bước qua đây. Khủng khiếp. Đội quân châu chấu nổ mục tiêu là lũ gã quái. Anh cả toàn diện. Phổ thông châu chấu tự sát thương để chặn đứng lũ người cá dưới đất.成功占领血雨位面小型，获得该位面10天开采权，获得位面核心能量乘1，血晶矿脉乘1，未知神性碎片乘1。Thiện Thiện, cầm lấy. Một nửa này là của cậu vừa rồi. Vừa nãy may nhờ cậu chặn đợt tấn công đầu. Không được, cuối cùng là nhờ cậu diệt kẻ địch mạnh. Tôi chẳng giúp được gì nhiều. Nếu không có cậu kìm chân lúc đầu tôi cũng không thể yên tâm điều động châu chấu cầm lấy đi. Đây là thành quả chiến đấu của cả hai. Được rồi Lục Hạo, cảm ơn cậu nhé. Quảng đạo hành lang nước cháy này rất đặc biệt. Bên trong chứa đựng nguồn năng lượng hệ hỏa dồi dào vừa hay có thể để đám châu chấu hấp thụ, bổ sung tiêu hao cho tinh thể lớn dung nham. Giờ thì không cần lo năng lượng hỏa tính cạn kiệt nữa rồi. Thu hoạch từ chiến tranh vị diện quả nhiên rất lớn. Nhờ vào quy luật phàm ăn, đội quân châu chấu của mình hoàn toàn không cần tiếp tế hậu phương, hoàn toàn là lấy chiến tranh nuôi chiến tranh, phát triển như lan cầu tuyết vậy. Mới chỉ có 1 tháng đã nuôi dưỡng được hàng vạn châu chấu nổ cóp siêu phàm. Châu chấu tự sát thường còn đạt quy mô hàng triệu con, diện tích thần vực cũng mở rộng gấp mấy lần khả năng chịu tải mạnh mẽ hơn. Cứ theo tốc độ này đừng nói là top 3 thành phố Đông Hải, kể cả là top 3 toàn quốc mình cũng có thể tranh một suất, thậm chí có hy vọng thắp sáng thần hỏa trước kỳ thi đại học thăng cấp thành chân thần. Thiện Thiện, vị diện này giải quyết xong rồi chúng ta đi thôi.
Anh thực sự quá lợi hại, chỉ trong 1 tháng chúng ta đã chiếm được tận 4 vị diện nhỏ. Hơn nữa chủ yếu là nhờ quân đoàn châu chấu của anh quét sạch. Tốc độ khai phá như thế này, trước đây em chưa từng nghe nói đến luôn. Sau 1 tháng cướp bóc trong chiến tranh bị diệt, số lượng quân đoàn châu chấu không giảm mà còn tăng. Số lượng châu chấu thưởng đã vượt quá 100 triệu. Khả năng chịu tải của thân vực sắp đến giới hạn rồi vừa hay. Đã đến lúc tiến hành hiến tế lần thứ 3 hệ thống. Hiến tế 100 triệu châu chấu thưởng.献祭1亿生灵成功，获得高浓度世界本源反馈。请从以下奖励中选择其3： 1. 混沌蝗虫核心高级圣物融入神域后，可使蝗虫眷族逐步获得混沌属性，潜力与进化上限大幅提升，有一定概率觉醒特殊混沌能力。2. 下位神格碎片，蕴含微弱法则的本源碎片，是凝聚完整神格、通往真神之路的基石。3. 神性结晶坚韧。高品质神性物质，可用于锻造或强化眷族武器，赋予武器坚韧特性。4. 神经矿脉，可产出纯净神经，加速神力恢复与积累。5. 1万点神力，纯净无属性的神力储备。Thụ tinh hỗn độn mảnh vỡ thần cách con cả nguyên liệu thần khí. Lần hiến tế này quá đỉnh rồi. Nên chọn cái nào đây nhỉ? Cứ chọn 1, 2, 3 đi. Châu chấu hỗn độn, mảnh vỡ thần cách, kết tinh thần tính. Con đừng trở thành thần của ta. Chắc chắn sẽ vô cùng bằng phẳng. Chủ nhân, theo báo cáo từ tai mắt của chúng ta ở chiến trường vị diện, trong vòng 1 tháng qua, Lục Hạo đã liên tiếp chinh phục 4 vị diện nhỏ, luyện cướp bóc vô số tài nguyên. 4 vị diện 1 tháng. Thằng nhóc này cứ như hách vậy. Tốc độ thăng tiến này thật đáng sợ. Không thể đợi thêm nữa. Phải hành động trước khi hắn đủ lông đủ cánh. Bóp chết hắn ngay truyền lệnh của ta. Kích hoạt phá giới nghi bằng mọi giá. Khóa toàn độ thần vực của hắn. Ta sẽ đích thân cưỡng chế xâm nhập. Thằng sen con, vận may của mày hết rồi. Châu chấu nổ toàn quân xuất kích. Cái gì? Châu chấu nổ tung hết sức mà chỉ gây ra bấy nhiêu sát thương sao? Đống quái vật này là gì vậy? Lũ kiến hôi, hãy cảm nhận sự tuyệt vọng đi. Đây chính là quyến tộc mạnh nhất của ta. Nhưng cự thú chiến tranh thực thụ mây hề mất. Sức mạnh của chúng đủ để xé nát thần vực của bất kỳ bán thần nào. Đám sâu bọ của mày có nhiều đến mấy cũng chỉ làm phân bón thôi. Cấp anh hùng đây chắc chắn là binh chủng cấp anh hùng. Châu chấu tự sát của mình dù có chặn được thì cũng tổn thất nặng nề. Chỉ còn cách cầu cứu hiệu trưởng Mộ Dung thôi. Hiệu trưởng Mộ Dung, Lý Trường Thiên đang cưỡng chế xâm nhập thần vực của em. Em không cản nổi Behemoth cấp anh hùng của hắn. Lý Trường Thiên, ngươi làm sao? Mộ Dung yên nhiên coi như cô đến nhanh đây chúng ta đi. Con chó già Lý Trường Thiên này lại dám muối mặt ra tay với một hậu bối như cậu xem ra. Hãy còn dùng cả máy phá giới để cưỡng chế xâm nhập. Nhưng hắn nàng quá kín kẽ, mình không để lại bằng chứng trực tiếp. Hiện tại tôi vẫn chưa có cách nào đối phó với hắn Lục Hạo. Tôi sẽ để lại một quân đoàn trấn giữ tại thần vực của cậu để phòng hờ bất chắc. Nhưng cậu phải hiểu, tôi không thể bảo vệ cậu mãi được. Cậu phải nhanh chóng trở nên mạnh hơn. Mạnh đến mức Lý Trường Thiên không dám tùy tiện động vào cậu. Chỉ có như vậy mới được. Đa tạ hiệu trưởng ân tình này. Lục Hạo tôi xin ghi nhớ trong lòng. Tôi nhất định sẽ sớm nâng cao thực lực. Mau nhìn kìa,
châu chấu đó anh ta lại đến rồi. Nghe nói tháng này anh ta dựa vào đám châu chấu biến thái đó đã liên tiếp chiếm được 4 vị diện nhỏ đánh cho mấy bán thần ngoại vực trông cảm luôn rồi. Thật không ngờ châu chấu lại mạnh đến vậy. Ngạo mạn cái gì chứ cây to thì đòn gió lớn thôi. Nghe nói có bán thần ngoại vực cấp thiên tài ngứa mắt muốn hợp sức dạy cho hắn một bài học rồi. Đi đêm làm có ngày gặp ma thôi. Lạ thật sao ở đây không có ngoại thần ở tranh giành vậy? Thằng nhóc kia trò vặt châu chấu của mày đến đây là kết thúc rồi. Đi đây, linh hồn mày sẽ là tế phẩm cuối cùng cho ma long của tao thiên hóa. Con ma long đó phản ứng năng lượng đã vô cùng cận kề cấp anh hùng rồi, hỏng bét rồi. Lục họ lá chắn tự nhiên của em không trụ được lâu đâu. Dòng thức của ma long quả khắc chế đàn sâu bọ của anh rồi. Không được đánh trực diện không lại đâu. Đám cuồng thú nhân của Grom đang dùng đội hình xung phong lớp lớp. Đợt sau còn mạnh hơn đợt trước hơn nữa. Lòng thức của ma long phía xa bét có 15 giây hồi chiêu. Nhưng tất cả đều được cuồng thú nhân bảo vệ hoàn hảo rồi. Sâu bọ thì vẫn mãi là sâu bọ thối trước sức mạnh tuyệt đối. Số lượng chẳng có nghĩa lý gì. Chết tiệt! Lục Hạo! Không phải đánh liều. Sebet, ngươi quá ỷ lại vào con ma long cấp chuẩn anh hùng này rồi. Kiến trúc dựa theo sinh học loài rồng, cấp và thuyết lõi năng lượng quyến tộc cao cấp, tháo để nó duy trì trạng thái chuẩn anh hùng. Lõi năng lượng chắc chắn sẽ không ổn định, nhất là sau khi liên tục phun ra lòng tức nồng độ cao. Toàn quân nghe lệnh thay đổi chiến thuật. Châu chấu nổ mừng ngay biển xung phong vô ích, tất cả lặn xuống đất tạo ra rung chấn, gây nhiễu đội hình cuồng thú nhân. Châu chấu hỗn mang tản ra, dùng đội hình nhiễu loạn, vây bao vây lấy ma long, không cần tấn công, chỉ cần làm nhiễu loạn tối đa trường năng lượng quanh nó. Hả? Ngươi muốn làm gì? Thiền. Tự nhiên chi rú của tộc tinh linh và ninh tĩnh thuật. Đừng dùng lên, chúng ta hãy tung hết lên con ma long đó. Công suất tối đa. Vâng ạ, tự nhiên chi dữ. Ninh tĩnh thuật. Ngươi điên rồi, ngươi mà lại dám giúp ta sao? Sebet, con rồng của ngươi bị làm sao thế? Chính là lúc này, toàn bộ châu chấu nổ hỗn mang dự phòng mục tiêu. Một lối năng lượng ma long dưới nghịch lân 3 tấc, chỉ tiến hành tấn công bạo hỏa. Không dừng tay. Con rồng của ta, ngươi đã hủy hoại tâm huyết của ta. Sebet, đồ vô dụng nhà ngươi. Con rồng của ngươi bị sao vậy? Global Prom, đội hình xung kích điệp lãng của ngươi quả thực lợi hại, nhưng sự kết nối giữa đợt 1 và đợt 3 chia vì mải mê theo đuổi sức công phá. Phía cánh sẽ có 0,7 giây sơ hở. Giờ đến lượt tôi. Quân đoàn châu chấu thực hiện chiến thuật thực quốc, bỏ qua chính diện. Toàn bộ đánh vào mạn sườn chia cắt và bao vây nút trưởng trúng. Hồi phục sức mạnh. Muốn khiến đội hình của ta rút quân, toàn quân rút lui. Ta nhớ kỹ ngươi rồi, bán thần châu chấu. Lục Hạo cậu, cậu thế mà lại thắng thật rồi. Làm sao cậu nhìn ra điểm yếu của con ma long đó vậy? Sinh học loài rồng trương tao cất. Lý thuyết về sự ứ động năng lượng khi tiến hóa cực ép ở loài Á Long. Sebet đã quá nôn nóng ép ma long thăng cấp lên chuẩn anh hùng đã để lại sơ hở chí mạng, tôi chỉ là giúp nó kích nổ sớm mà thôi. Bây giờ uy áp cấp anh hùng. Lục Hạo châu chấu của cậu đã tiến hóa thành long châu cấp anh hùng rồi.
Quy luật bạo thực đúng là thần kỳ. Nhanh thế này đã giúp mình có được binh chủng cấp anh hùng. Thật không thể tin nổi cậu lại có thể khiến loài châu chấu yêu nhất tiến hóa đến mức này. Đây mới chỉ là bắt đầu. Có được quân đoàn Long Châu, cuộc chiến vị diện sắp tới sẽ thú vị hơn nhiều. Phe này đừng nói là top 3 thành phố Đông hay dù là top 3 toàn quốc. Lục Hạo, cậu cũng có hy vọng rồi. Top 3 toàn quốc chắc là vậy. Lục Hạo, mình tin chắc cậu sẽ làm được. Đến rồi, chuẩn bị sẵn sàng đi. Đó là cái gì vậy? Lại có cả uy áp cấp anh hùng, mau chạy đi. Là tên bán thần biến thái có quân đoàn châu chấu đỏ đáng sâu bộ của hắn có thể nuốt chửng cả ma long vực thẳm chết tiệt. Sao lại xui xẻo đụng chúng hắn chứ? Toàn quân rút lui. Lục Hạo, hiện giờ anh ở ngoại vực đã nổi danh lừng lẫy rồi đấy. Rất nhiều bán thần ngoại vực vừa nghe danh bán thần châu chấu là đã sợ hãi bỏ chạy mất dép rồi. Thiền Thiền sao thế? Cảm giác dạo này em như có tâm sự vậy. Cách đây không lâu mẹ em có gửi tin tới. Bà ấy nghe nói ở một nơi gọi là Lục Nguyên vị diện có khả năng tồn tại trái tim sinh mệnh. Đó là sự ngưng tụ của các quy tắc tự nhiên. Nếu có được nó, thuộc tinh linh của em có thể thăng cấp bậc sinh mệnh, tiến hóa thành tinh linh cấp cao và trở thành quyến tộc bậc 5. Đây là chuyện tốt mà. Nào vậy chúng ta hãy chuẩn bị một chút, cùng đi chinh phục Lục Nguyên vị diện đó đi. Không được. Nơi đó không dùng huyết tanh đầu trường, chỉ cho phép bán thần vào. Nó là một vị diện công cộng mở hoàn toàn, không giới hạn thực lực của người tham gia. Hơn nữa còn phải dùng chân thân tiến vào. Bên trong rất có thể có chân thần đấy. Cho dù là chân thần cấp thấp nhất cũng không phải là thứ mà bán thần có thể đối kháng được. Chúng ta vào đó lúc này quá nguy hiểm. Nguy hiểm gì chứ? Chẳng phải chỉ là chân thần thôi sao? Đám châu chấu của anh vẫn chưa được nếm thử mùi vị quyến tộc của chân thần đâu. Đợi anh vài ngày, chút xử lý xong đống tài nguyên này, anh sẽ đi cùng em. Lục Hạo, cảm ơn anh nhé. Khách sao với anh làm gì chứ? Đi thôi, về thần vực trước đã. Chúng ta cần lên kế hoạch thật kỹ. Bắt đầu thôi, kết nối với vị diện Lục Nguyên. Để đăng kết nối. Để kết nối thành công. Phải, là tôi đây. Lão gia trưởng Thiên, tôi vừa nhìn thấy Lục Hạo và con bé Tô Thiền Thiền đó đã đi vào vị diện Lục Nguyên. Thiệt trợ giúp ta rồi. Chỉ thằng tạp chủng này dám vào biển vị diện phen này, con tiện nhân Mộ Dung Yên Nhiên cũng không cứu nổi nó. Chỉ cần mình mang theo quân đoàn của ngươi, Đôi Nhi con cũng đi cùng đi. Thế lần này chúng ta đích thân ra tay phục kích nó ở vị diện Lục Nguyên nhiều có tận gốc. Trường Thiên với nhà Tô Thiền Thiền đó dù sao cũng là người nhà họ Liễu, ở kinh thành nhà họ Liễu là đỉnh cấp thế gia có thẩm vị thần chân, giữa chúng ta động vào Lục Hạo thì không sao, nhưng nếu làm cô ta bị thương. Sợ cái gì? Tô Thiền Thiền chẳng qua chỉ là một đứa con rơi, mẹ cô ta có địa vị thấp kém trong nhà họ Liễu, bản thân cô ta cũng chẳng được coi trọng gì. Nếu không sao lại dạt đến cái nơi như Trung học Khởi Linh ở thành phố Đông Hải này. Lúc đó chúng ta chỉ nhắm vào Lục Hạo, không động đến Tô Thiền Thiền là được.
được nghe theo lời Trường Thiên Huynh. Lần này nhất định phải khiến thằng súc sinh đó chọc cảnh khó bay. Chết, Cha, thầy thần con nhất định phải tận mắt chứng kiến lõi thần vực của nó bị nghiền nát lục hạo cứ đợi đấy cho tao. Cứ theo thông tin mẹ đưa cho tôi, trái tim sự sống chắc chắn ẩn giấu ở nơi sâu nhất vị diện này. Dịch một nơi được gọi là suối nguồn sự sống, tin tức này cực kỳ ít người biết, chắc là trước đó vẫn chưa bị ai lấy mất. được vậy chúng ta đi thẳng vào sâu bên trong. Chúng ta bị phục kích rồi, là sinh vật bản địa của vị diện. Giết sạch chúng. Hỏa quân đoàn châu chấu, khai mở đường. Xem ra tin tức không sai, năng lượng sự sống ở đây thật tinh khiết, rất có thể trái tim sự sống thực sự vẫn còn ở đây. Ta cứ thắc mắc là kẻ nào có thể xông vào tận đây, hóa ra là cái đồ con hoang nhà ngươi. Thúc Liêu Bác, sao ông lại ở đây? Ngươi có thể biết được tin tức mà mẹ ngươi nghe ngóng. Ta đương nhiên cũng có thể biết trái tim sự sống này ta nhìn chúng rồi. Để tình trên người ngươi, chúng dù sao cũng chảy một chút huyết mạch hèn mọn của Liễu gia. Ta sẽ theo người tình nhỏ của ngươi rời khỏi đây ngay lập tức. Ta có thể bỏ qua chuyện cũ. Tin tức này là do mẹ tôi đã vất vả làm mới. Mẹ ngươi, cái người thân phận thấp hèn đó chỉ là hạng đàn bà thích giở trò vật bánh con hoang, mãi mãi là con hoang, đúng là loại không ra gì, mau cút đi. Đừng ép ta phải ra tay dọn dẹp môn hộ làm ô uế danh tiếng của Liễu gia. Dù nào như thật để Liệu Bác chân thần hân hạnh được không? Lý Trường Thiên, tay của Lý gia các người vươn hơi dài rồi đấy. Bố có điều ta không hứng thú với ân oán của các người và thằng nhóc này. Chỉ cần nó không cản đường ta. Khéo thật, tôi cũng chẳng có hứng thú với việc của Liễu gia các ông mục tiêu của chúng tôi. Chỉ có thằng nhóc này thôi. Thằng tạp chủng, để xem lần này mày chạy đi đâu. Lý Trường Thiên, ngươi đến đúng lúc lắm. Đợi thốn công sau này ta phải đi tìm ngươi. Hôm nay hãy để chúng ta tính hết nợ cũ một lần luôn đi. Sắp chết đến nơi còn dám mạnh miệng lên cho ta. Xem đây, bản tên. Hoàng Long trực diện nhanh chiến bị hầm mất. Châu chấu bão tố, quấy nhiễu pháp sư Saman thi triển, châu chấu nổ hỏa diệt, oanh tạc toàn bộ trận địa Goblin. Châu chấu lôi đỉnh, tiêu diệt mục tiêu tinh nhuệ. Dưới tác động của quy luật bạo thực, đàn châu chấu của ta không chỉ gần như vô tận, mà trong lúc liên tục nuốt chửng đã sinh ra nhiều loại châu chấu biến dị, phải phân công rõ ràng, mỗi loại đều có hiệu năng riêng. Cái gì? Lũ sâu bọ của hắn lại có thể trận đứng trước diện của Behemoth, tấm anh hùng của ta. Lũ châu chấu này lại có thể phá phép. Lửa, ngọn lửa không thể dập tắt. Let's see.
Châu chấu lôi đỉnh. Thật, rốt cuộc hắn có bao nhiêu loại châu chấu biến dị? Không. Bí mật của ta. Toàn quân bị tiêu diệt rồi. Rút, mau rút. Muốn chạy sao? Đuổi theo. Lục Hạo, mày cứ đợi đây cho tao. Muốn vụ này nhất định phải trả. Bây giờ, ông vẫn muốn cậu trái tim sinh mệnh này sao? Không cần đâu. Thực lực của các hạ thật đáng kinh ngạc. Họ Liễu tôi không phục. Trái tim sinh mệnh này thuộc về các người rồi. Liễu Mi, chúng ta đi. Đợi đã. Các người định đi như vậy sao? Ngươi còn muốn thế nào? Vừa rồi, ông đã sỉ nhục Thiền Thiền và mẹ cô ấy. Bây giờ, muốn đi cũng được. Hãy xin lỗi Thiền Thiền đi. Thằng danh, đừng có lần tới. Ta dù sao cũng là chân thần nhà họ Liễu. Lại phải xin lỗi nó. Xin lỗi. Nếu không, tôi không hãy để đánh châu chấu của mình. Nếm thử hương vị biến tộc của chân thần xem sao. Chắc hẳn, vị của nó sẽ ngon hơn lũ bì hề mất đấy. Vừa rồi là Thúc Thúc lỡ lời. Xin lỗi cháu và mẹ cháu. Lục Hạo, cảm ơn anh. Ngốc quá, với anh mà còn khách sáo thế sao? Đi thôi, chúng ta đi lấy trái tim sinh mệnh. Lục Hạo, anh xem này, đây chính là trái tim sự sống. Hãy thiết lập điểm liên kết thần vực ở đây đi, khá là an toàn. Được. Cảm thấy thế nào rồi? Sức mạnh của trái tim sự sống vượt ngoài tưởng tượng. Tộc tinh linh của em đã bắt đầu lột xác rồi. Dùng không bao lâu nữa là có thể tiến hóa hết thành tinh linh cao cấp bậc 5 Lục Hạo. Hôm nay thực sự là nhờ có anh. Đã bảo không cần khách sáo rồi mà. Thấy em vui là tốt rồi. À, Thiền Thiền muộn thế này rồi em qua đây có chuyện gì sao? Lục Hạo em không biết phải báo đáp anh thế nào. Nếu không phải nhờ anh, hôm nay em không chỉ không lấy được trái tim sự sống, mà còn phải chịu nhục nhã hơn nhiều em. Mẹ của em
vốn dĩ chỉ là một người phụ nữ bình thường. Pip không phải xuất thân từ gia tộc thần linh. Bà ấy và cha của em Kiệt cũng chính là một vị chân thần của Liễu gia hiện tại. Lúc trẻ đã thật lòng yêu nhau và sinh ra em. Nhưng một đại gia tộc như Liễu gia làm sao có thể dễ dàng chấp nhận một người phụ nữ bên ngoài và con của bà ấy. Khi cha em đạt được vị thế chân thần, có đủ tiếng nói trong gia tộc, trước khi đón mẹ con em về Liễu gia, em và mẹ đã phải phiêu bạt bên ngoài rất lâu. Dù đã được trở về Liễu gia, chúng em vẫn bị coi là những kẻ trèo cao, là đứa con hoang làm vấy bẩn huyết thống Liễu gia. Đi đâu cũng bị chèn ép và bắt nạt. Mẹ không muốn em lớn lên trong môi trường áp lực và đầy ác ý đó sẽ ảnh hưởng đến tâm tính, nên mới tìm mọi cách lấy danh nghĩa đi học. Gửi em đến thành phố Đông Hải xa rồi. Bà ấy hy vọng em có thể tránh xa những tranh chấp đó, tự mình nỗ lực để vươn lên. Mọi chuyện qua rồi. Sau này có anh ở đây rồi tuyệt đối sẽ không để bất kỳ ai bắt nạt em nữa. Cũng không để ai mắng em là đồ con hoang nữa. Kẻ nào dám nhục mạ em, anh nhất định sẽ khiến hắn phải trả giá. Vương Lục Hạo, chúng ta cùng nhau thi đỗ vào Đại học Kinh Thành tốt nhất nhé, có được không? Ta đến nơi đó, dựa vào thực lực và tiềm năng của chính mình, chúng ta sẽ không cần nhìn sắc mặt người nhà họ Liễu nữa. Và em muốn cho họ biết, dù không có sự công nhận của gia tộc, em vẫn có thể đứng trên đỉnh cao. Được, chúng ta sẽ cùng nhau đỗ vào Đại học Kinh Thành. Đến lúc đó, anh sẽ cho tất cả mọi người biết rằng em Tô Thiền Thiền cũng như mọi lựa chọn của em đều không hề sai. Cứ chờ mà xem Thiền Thiền, chúng ta nhất định sẽ làm được. Quyết định vậy đi. Ba ngày nữa là đến kỳ thi đại học toàn quốc rồi. Các em chuẩn bị đến đâu rồi? Thầy yên tâm đi, không vấn đề gì đâu ạ. Em cũng chuẩn bị xong rồi ạ. Đừng có chủ quan, thành phố Đông Hải năm nay ngọa hổ tàng long lắm. Ngoài các em ra, những học sinh đột phá bán thần ở các trường khác, theo thầy được biết đã có tới tận 15 người rồi. Tệ hơn nữa là, hôm qua thầy vừa nhận được tin, một học sinh thiên tài có quyến tộc là Cự Long đột ngột chuyển trường đến thành phố Đông Hải của chúng ta. Cự Long ư? Đó là quyến tộc chuẩn bậc 6 đấy. Khóa này có học sinh sở hữu quyến tộc Cự Long sao? Chẳng lẽ là Lâm Tuyết? Đúng vậy, chính là cô ấy, em quen à? Vậy nên vị trí đứng đầu Đông Hải năm nay e là khó thoát khỏi tay cô ấy rồi. Mục tiêu của các em là cố gắng tranh hạng 2 và hạng 3. Thưa hiệu trưởng, hình thức thi đại học năm nay cụ thể là thế nào ạ? Vẫn giống như mọi năm thôi, chia làm phần thi văn và thi võ. Thi văn là thi các môn lý thuyết. Cái này thầy không lo cho em chắc chắn sẽ được nhất. Nhưng thi văn chỉ chiếm 30% tổng điểm. Còn thi võ là xông vào Ma Uyên tính theo hệ thống tích điểm ở trong Ma Uyên. Tiêu diệt các ma vật có thực lực khác nhau. Các sinh vật ngoại vực hoặc những ngoại vực thần minh đang ẩn náu đều sẽ nhận được điểm số tương ứng. Cuối cùng sẽ xếp hạng dựa trên tổng điểm Thiên Thiền Lục Hạo. Bên trong Ma Uyên có vô số các vị diện, nguy hiểm rình rập khắp nơi, nhưng cũng có rất nhiều cơ hội. Các em nhất định phải cẩn thận và cũng phải biết nắm bắt thời cơ, cố gắng lên nhé. Quyến tộc Cự Long, áp lực quá đi mất. Đừng lo lắng nữa, chuẩn bậc 6 thì đã sao chứ? Đàn châu chấu của tớ ngay cả Thông Nguyên Ma Long bậc 5 còn nuốt chừng được mà. Cứ dốc hết sức mình là được. Chúng ta cùng cố gắng nhé. Trải qua những ngày chinh phạt chiến tranh bị diện, lõi thần vực đã thăng lên cấp 5. Diện tích được mở rộng, đã sở hữu binh chủng cấp anh hùng. Điều kiện cơ bản đã đủ để đột phá chân thần bậc thấp. Nhưng thần tính vẫn còn thiếu gần một nửa. Thần lực còn thiếu nhiều hơn nữa. Quan trọng hơn là
Chân thần cần ngưng tụ thần cách hoàn chỉnh để chứa đựng pháp tắc. Mình muốn ngưng tụ thần cách, vẫn còn thiếu rất nhiều. Quả nhiên mình đã xem nhẹ độ khó để trở thành chân thần. Dù có hệ thống trong tay, muốn thăng cấp chân thần trước kỳ thi đại học cũng gần như là không thể. Đã vậy thì thử hiến tế thêm một lần xem sao. Hệ thống, ta muốn hiến tế 1 tỷ châu chấu bình thường. Hiến tế thành công nhận được phản hồi bản nguyên thế giới nồng độ cao. Hãy chọn 4 trong số các phần thưởng sau. 100 điểm kết tinh thần tính có thể hấp thụ trực tiếp, tăng 100 điểm thần tính 2, 10 vạn điểm thần lực tinh khiết 3, mảnh vỡ cảm ngộ pháp tác chiến. Tranh chứa được bí ẩn của pháp tác chiến tranh 4. Kỳ quan thần vực tổ sâu hỗn độn kiến trúc dạng tiến hóa có thể liên tục sinh ra châu chấu hỗn độn cấp cao hơn. Châu chấu hỗn độn có khả năng tiến hóa vô hạn 5. Một lần thần thuật thần nộ thinh vẫn cuộn dưới thần thuật tấn công. Diện rộng cấp chân thần 6, thần khí hạ vị tu và tai ương. Thần tính và thần lực vừa hay bù đắp được chỗ trống. Mảnh vỡ pháp tắc chính là chìa khóa ngưng tụ thần cách. Tổ sâu hỗn độn cũng nhất định phải lấy. Ta chọn 1, 2, 3, 4. Thần tính và thần lực đủ rồi, nhưng ngưng tụ thần cách không phải chuyện một sớm một chiều. Tạm thời thế đã đợi đến Mao Yên sẽ tìm kiếm cơ hội trong thực chiến. Mời các thí sinh chuẩn bị sẵn sàng. Cổng Mao Yên sắp sửa mở ra. Chúc các em đạt được kết quả tốt. Lục Hạo, mày thực sự dám đến thi đại học sao? Bố không sợ lũ quyến tộc châu chấu của mày làm trò cười cho thiên hạ. Ý có nước cười hay không? Chào hiệu trưởng Trương, ông cứ hỏi cô Tần bên cạnh, chẳng phải sẽ dò hay sao? Lục Hạo thế mà lại không sao? Chẳng lẽ người nhà họ Lý không ra tay? Như vậy cũng tốt, để anh ta thấy tôi bây giờ dạng dỡ thế nào. Lục Hạo giới thiệu một chút, đây là Đinh Vũ Hiên, bạn trai tôi. Anh ấy vừa thắp sáng thần hỏa hôm qua, trở thành bán thần. Kỳ thi năm nay chắc chắn vào top 10 Đông Hải. Mày chính là tên Lục Hạo nổi danh như châu chấu. Nghe nói lũ số bộ của mày nổ cũng ác lắm. Tiếc là thi đại học không phải xem ai nổ khỏe hơn mà là do thực lực thật sự. Anh nói đúng đấy, đúng là phải do thực lực. Cho nên mày lấy đâu ra tự tin mà sủa ở đây? Mày chẳng đúng rồi. Cậu chính là Lục Hạo. Là Lâm Tuyết. Kia là thiên tài quyến tộc Cự Long đó, cô ấy thực sự đến Đông Hải rồi. Trời ơi, đây là thiên tài hàng đầu của cả nước đây. Cái gì? Quyến tộc Cự Long? Sao cô ta lại quen Lục Hạo? Tôi đã nghe danh tiếng của cậu từ lâu trên chiến trường vị diện. Cậu khiến lũ bán thần ngoại vực phải khiếp sợ, ngay cả thiên tài bán thần ngoại vực sở hữu quyến tộc bậc 5 cũng không phải đối thủ của cậu. Cái gì Lục Hạo đã vào chiến trường vị diện rồi sao? Chẳng phải là bán thần mới vào được chiến trường vị diện sao? Chuyện này là sao? Còn đánh bại cả thiên tài ngoại vực có quyến tộc bậc 5 nữa, chuyện này là thật hay giả vậy cậu ấy? Cậu ấy thế mà lại âm thầm trở thành bán thần, rồi mình vậy mà lại chính tay từ bỏ cậu ấy mình. Thánh thú cô ta. Những gì cô ta nói không lẽ là thật sao? Kỳ thi đại học lần này hy vọng cậu có thể cho tôi chút bất ngờ. Đừng để tôi đoạt được danh hiệu thủ khoa Đông Hải quá dễ dàng. Như vậy thì mất vui lắm. Cô là... Quyến tộc này không nghi ngờ gì nữa cô chính là Lâm Tuyết phải không? Lâm Tuyết cô không ở lại kinh thành sao lại có hứng thú chạy đến nơi nhỏ bé như thành phố Đông Hải của chúng tôi vậy? Đừng lo, tôi sẽ không cướp bạn trai của cô đâu có điều. Thiền Thiền nghe nói thuộc tinh linh của cô đã tiến hóa lên bậc 5 rồi à? Chúc mừng nhé. Tinh linh thao cấp bậc 5 thế thì lợi hại quá rồi. Lục Hạo rốt cuộc là có vận may gì vậy lại có được cô bạn gái như thế này?
Dựa vào cái gì chứ, dựa vào cái gì mà Thu Thiền Thiền lại rồi như vậy, lại còn là bạn gái của cậu ta, còn mình lại chỉ có thể ở bên hạng người như Ninh Vũ Hiên. Mình không quan tâm. Giờ lành đã đến, mở Ma Uyên, toàn thể thí sinh chuẩn bị tiến vào. Ma Uyên chia thành vô số tầng kết nối với nhiều vị diện, nhớ kỹ không được đi quá sâu. Học phủ đảm bảo trong 100 tầng đầu sẽ không có ma vật cấp chân thần hay chân thần ngoại vực nào xuất hiện, nhưng bán thần ngoại vực có thể thừa cơ gây rối, các em phải tự mình đối phó. Chỉ cần không có chân thần công khai vi phạm quy tắc ra tay, học phủ sẽ không can thiệp. Con đường thành thần cần máu và lửa, tôi luyện ngay bây giờ vào Ma Uyên. Thanh Thu, đợi mình với. Chúc em may mắn, đừng để ta thất vọng nhé. Như đã hẹn, mình vào trước đây. Ứng Thiền Thiền, mọi chuyện cẩn thận. Cố lên Hoài Gia, nhất định phải cẩn thận, nhà họ Lý có thể sẽ thừa cơ giở trò. Cảm ơn hiệu trưởng đã nhắc nhở, em hiểu rồi. Quân đoàn châu chấu lên. Thường đầu tiên chẳng có gì thử thách, quân đoàn châu chấu hoàn toàn có thể chia quân càn quét một mạch xuống dưới. Lũ bộ trưởng chết tiệt, thật khó nhận. Kêu rồi. Cậu ấy đã mạnh đến mức này rồi sao? Chỉ là dư trấn kiên lướt qua thôi, nếu lúc đó mình không chia tay cậu ấy thì tôi biết về Lục Hạo. Chỉ cần ở đây ôm cái đợi thỏ là được. Sao chúng ta phải canh ở cái nơi khỉ ho có cái này chứ, ở đây chẳng có gì cả. Tầng 35 thực lực 8 sinh viên đa số đều yếu. Ba đứa mình dư sức cướp sạch tài nguyên. Là tên ác ma chủ đỏ, hắn ta đi vào sâu hơn rồi. Đúng là xui xẻo, sao lại bị truyền tống đến cùng tầng với tên ôn thần này chứ? Cuối cùng cũng đi rồi, lần này có tên ôn thần đó ở đây, chúng ta phải cẩn thận một chút. Đây chính là thằng nhóc mà đệ nói à? Đúng vậy. Thằng tạp chủng này quả nhiên đã xông thẳng xuống dưới. Đại ca, lần này chúng ta liên thủ nhất định phải khiến hắn bỏ mạng tại Ma Uyên. Ra tay trong Ma Uyên và nhất bị học phủ phát hiện sẽ rất khó giải quyết đây. Đừng lo về tính cách của thằng nhóc đó, chắc chắn nó sẽ xuống dưới tầng 100. Chỉ cần dẫn dụ Hoài chân thần ngoại vực để mượn đao giết người, dù dụ đến không nhiều. Với hai đại chân thần chúng ta liên thủ chẳng lẽ không hạn nổi một tên bán thần. Lần xâm nhập trước ta mới chỉ dùng có 1/10 sức mạnh. Lần này dốc toàn lực ra tay hắn chắc chắn phải chết. Được, cứ theo lời đệ đi.
Điểm quái vật ở đây thấp quá, anh định xuống dưới tầng 100, kẻ địch ở đó mạnh hơn, điểm cũng nhiều hơn. Thiện Thiện, em đi cùng anh nhé, anh có thể chăm sóc em, giúp em kiếm thêm chút điểm. Vâng, được ạ. Em nghe anh. Lạ thật, đã đến tầng 50 mấy rồi mà chẳng gặp cuộc phục kích bán thần ngoại vực nào ra hôn giải quyết 8 quân đoàn bán thần đó mới kiếm được nhiều điểm nhất. Chắc chắn là do anh quá lợi hại rồi, tiếng ác vang xa, bọn chúng chẳng dám đến chúc họ đâu. Thật khéo quá, lại gặp nhau rồi. Xem ra hai người định sát cánh bên nhau xung phá tiếp à? Được rồi, nhìn hai người quấn quýt như sang thế kia. Chị không ở đây làm kỳ đã cản mối đâu. Chị Lâm Tuyết cứ đùa. Chúng em chỉ đang cùng chiến đấu thôi. Được rồi, chị đi phía trước dò đường đây xem có nhận nhạnh được chút đồ thừa nào không. Chị Lâm Tuyết, đường phía trước thực sự rất nguy hiểm, chị phải cẩn thận đấy. Yên tâm đi, cự long của chị không phải dạng vừa đâu. Còn hai đứa nhớ chăm sóc tốt cho Thiền Thiền nhà chị đấy. Nếu để em ấy chịu ấm ức, chị sẽ không tha cho cậu đâu. Chúng ta đi thôi. Bạn học này, xuống sâu nữa là ngoài tầm 100 rồi. Rất có thể sẽ gặp chân thần ngoại vực, phải hết sức cẩn thận. Đa tạ đã nhắc nhở. Không có gì. Hắn quả nhiên đã vào trong rồi. Cái khoản máy giao đông vực thẳm, thu hút chân thần ngoại vực gần đây tới đó cho ta. Hai tên bán thần nhái dành ra trắng thịt mềm mà cũng dám đặt chân đến đây sao? Hãy trở thành vật bơi bổi cho bổn thần đi. Đi. Nhóc con, người chết chắc rồi gan lắm. Dám diệt quân đoàn của ta, bổn thần nhớ kỹ ngươi rồi đấy. Có giỏi thì đợi ta tập hợp đồng minh, nhất định sẽ khiến ngươi tan xương nát thịt. Được thôi. Ta đang chê điểm tích lũy tăng hơi chậm. Gọi thêm vài tên nữa tới đi. Đỡ mất công ta phải đi tìm từng đứa một. Được họ, tình hình không ổn rồi, có cần giúp không? Không cần, vừa hay cho đám châu chấu của tôi thêm bữa. Chuyện này, sức chiến đấu đáng sợ gì thế này? Tận 3 quân đoàn chân thần hắn lấy 1 địch 3 vậy mà vẫn chiếm ưu thế tuyệt đối. Đám châu chấu của hắn sao có thể mạnh đến mức này?
Thằng nhóc này quái dị quá, đám châu chấu của hắn như vô tận vậy, đã thế càng đánh càng mạnh. Không sao đâu, số lượng châu chấu dù nhiều cũng có giới hạn thôi, chiến đấu cường độ cao thế này chắc chắn tiêu hao rất lớn, cứ để hắn đánh đi, đợi quân đoàn châu chấu của hắn tiêu hao gần hết chính là lúc chúng ta ra tay. Còn Lâm Việt kia xử lý thế nào? Đừng lo. Lâm Kiệt thấy nhiều chân thần vây công như vậy, cô ta chắc chắn sẽ lo giữ mình thôi, mà lui về khu vực an toàn. Cho dù cô ta còn ở đây, chúng ta cẩn thận một chút thì cũng chẳng sao cả. Hả? Sao có thể chủ đám quân đoàn ngoại vực này toàn là phế vật, sao mới được bao lâu chứ mà đã bị hắn tiêu diệt sạch 10 quân đoàn hình chiếu rồi? Nhị đệ thằng nhóc này quá tả môn, tốc độ trưởng thành thật đáng sợ, ta thấy hay là chúng ta nên cân nhắc lại một chút. Chính vì hắn tả môn nên mới phải trừ khử càng sớm càng tốt, nếu không đợi hắn lớn mạnh hơn chắc chắn sẽ là mối họa lớn của nhà họ Lý ta. Đừng quên chúng ta và hắn đã kết oán rồi. Được rồi, chỉ đánh như vậy thôi. Kẻ báng mù thần linh vì tội thảm sát hàng tỷ tín đồ của ta, hãy trả giá đi. Thân xác bản thân mà cũng dám lấn lướt quyền năng chân thần, thật không biết lượng sức mình. Tiết trận, bố phương tiết trận nghiền nát chúng cho ta. Mà Cuối cùng cũng có được đội hình ra hồn rồi sao, nhưng mà những gì các người thấy chỉ là phần nổi của thảm băng sức mạnh trong ta. Quân đoàn Hoàng Long toàn lực xuất kích trạng thái hỗn độn bộc phát. Sao có thể chứ? Phản công, mau phản công cho ta. Hỗn độn là quy luật hỗn độn thuần khiết. Chuyện này không thể nào. Chạy mau, chạy đi. Hắn không phải bán thần, đây không phải sức mạnh mà một bán thần có được không? Ngay cả chân thần cũng khó mà có được sức mạnh như vậy. Dùng thân xác bán thần để điều khiển hỗn độn, chỉ trong chớp mắt đã tiêu diệt liên quân của 5 đại chân thần lục hạo. Rốt cuộc ngươi là loại quái vật gì vậy? Thật không thể tin nổi. Cơ hội thấy rồi, đàn sâu bọ của hắn tiêu hao quá lớn, bây giờ là lúc hắn yếu nhất. Đại ca giơ tay đi, toàn quân xuất kích. Lần này tôi mang theo 8 quân đoàn chủ lực cộng thêm 2 của anh nữa, 10 đại quân đoàn đủ để nghiền nát hắn được. Đánh nhanh thẳng nhanh. Thằng danh con mày tàn của mày đến rồi, xem lần này mày còn ngông cuồng được không? Tao đợi chính là các ngươi còn dám tự dẫn xác đến đây. Ra đây đi. Cái này không thể nào. Sao mày vẫn còn nhiều quân đoàn thế này? Chuyện này hoàn toàn không thể.
Hãy lưu sâu bọn đến giờ ăn rồi. Không! Dừng tay lại! Quân đoàn của tôi! Không. Sao lại có thể như vậy? Lần trước đã để mày chạy thoát lần này. Thì không dễ dàng như vậy đâu. Mày rốt cuộc muốn làm gì? Đêm ân oán của chúng ta. Thanh toán. Song phẳng. Mà, chặn chúng lại! Mau chặn lại đi! Lõi thần vực của tôi! Xong được rồi! Đủ rồi đoạt lấy lõi thần vực của Lý Trường Thiên. Bản nguyên chiến tranh của ta đã viên mãn lúc này. Chính là lúc ngưng tụ thần cách, thời khắc thăng cấp thành chân thần. Cậu ta, vậy mà lại ngưng tụ thần cách ngay tại chỗ. Xem ra vị trí thủ khoa thành phố Đông Hải lần này đã không còn gì nghi ngờ nữa rồi. Đâu chỉ riêng thành phố Đông Hải, chân thần và bán thần thông thường đã là một trời một vực. Với thực lực hiện tại của Lục Hạo, vị trí thủ khoa toàn quốc cũng nên đổi chủ rồi. Đa tạ đã nhường, có điều hình như cậu không hề nản lòng nhỉ? Tại sao phải nản lòng chứ? Kỳ thi đại học chỉ là điểm khởi đầu trên con đường thần thánh. Con đường tương lai còn dài lắm, có thể tận mắt chứng kiến sự trỗi dậy của chiến thần chẳng phải thú vị hơn sao? Nói cũng có lý. Nhưng cho dù là điểm khởi đầu, tôi cũng phải đứng trên đỉnh núi cao nhất. Bao Huyền sắp đóng lại rồi. Chúng ta đang bị triệu hồi cưỡng chế. Mẹ! Sao mẹ lại đến đây? Mẹ ơi, con nhớ mẹ lắm. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Hơn 1 triệu điểm tích lũy hắn chắc chắn đã gian lận. Phải điều tra nghiêm ngặt mới được. Cục trưởng, số điểm này tuyệt đối có vấn đề, xin hãy điều tra kỹ cậu ta. Cậu ta thực sự đã làm được rồi, còn tiêu diệt cả Lý Trường Thiên quá mạnh rồi. Sau này tuyệt đối không được đối đầu với cậu ta. Cậu ấy không gian lận, tôi có thể làm chứng. Bạn Lục Hạo ở sâu trong Ma Uyên đã một mình nghênh chiến và tiêu diệt hơn 18 quân đoàn chân thần ngoại vực, thậm chí còn đột phá ngay tại trận thăng cấp lên chân thần. Số điểm này là những gì cậu ấy xứng đáng nhận được. Chân thần học! Cậu học sinh cấp 3 trở thành chân thần! Chuyện này chẳng lẽ là muốn nghịch thiên à? Lục Hạo chúc mừng em. Không chỉ là thủ khoa thành phố Đông Hải mà còn là thủ khoa toàn quốc của kỳ thi năm nay. Tô Thiền Thiền chúc mừng em đạt hạng 3 thành phố Đông Hải. Chào mừng các em. Sau này chúng ta là bạn học rồi. Đừng lo, tôi đã nói rồi, sẽ không cướp bạn trai của cậu đâu. Cậu chính là Lục Hạo, người đứng thứ nhất đó. Là tôi, cô là ai? Cô ấy chính là quái vật lớn nhất thế hệ trẻ kinh thành Tô Nhược Hy.
Chưa, quyến tộc là thiên sứ thần thánh. Đáng lẽ là thủ khoa toàn quốc không biết thừa. Kết quả lại bị cậu đột nhiên xuất hiện cướp mất hờ. Thật náo nhiệt quá. Hiệu trưởng Mộ Dung sao thầy lại ở đây? Nhờ phu của em cả đấy thầy đã dẫn dắt trường thân Hà đạt được thành tích lịch sử. Giờ được đặt cách mời làm giảng viên Đại học Kinh Thành rồi. Sau này thầy sẽ làm người hướng dẫn của em. Đại học Kinh Thành. Mọi chuyện có vẻ bắt đầu thú vị rồi đấy. Mấy em chắc là tân sinh viên ngôi sao khóa này nhỉ? Đàn em Lục Hạo, đàn em Tố Thiển Thiển. Còn có đàn em Lâm Tuyết Nương ngưỡng mộ danh tiếng đã lâu. Anh là Trần Phong, cán bộ hội sinh viên phụ trách hướng dẫn tân sinh viên ửng. Chị Tô, cô Mộ Dung, hai người cũng đến rồi ạ. Tôi đưa các em ấy đến làm thủ tục nhập học. Trần Phong, dẫn các em ấy đi làm quen môi trường đi. Vậy thì... đi theo anh nào. Không hổ danh là học phủ hàng đầu cả nước. Nồng độ năng lượng và cơ sở vật chất ở đây thành phố Đông Hải không thể nào so bì được. Đó chính là Lục Hạo sao, cái người năm này. Quái vật dùng tộc châu chấu giành lấy ngôi thủ khoa toàn quốc. Trông cũng bình thường thôi mà. Có thật là chân thần rồi không? Đại học Kinh Thành chia làm nhiều học viện, nơi chúng ta đang đứng là Học viện Chiến tranh và Chinh phục. Chủ yếu đào tạo các vị thần giỏi chinh chiến và khai phá vị diện. Ngoài ra còn có Học viện Sáng tạo và Sự sống, Học viện Quy luật và Trật tự, Học viện Bí mật và Quỷ quyệt. Em muốn vào Học viện Sáng tạo và Sự sống. Chắc là em sẽ vào Học viện Chiến tranh và Chinh phục. Nhưng cũng có thể qua học viện dành riêng cho Long tộc xem thử. Học viện Chiến tranh và Chinh phục, nghe có vẻ rất hợp với em. Đúng là rất hợp. Nhưng mà đàn em Lục Hạo, có chuyện này anh cần nhắc nhở em. Học viện Chiến tranh luôn lấy thực lực làm trọng. Cạnh tranh cực kỳ khốc liệt. Em là thủ khoa mới, lại còn ngưng tụ được thần cách chiến tranh hiếm thấy. Em là vừa vào đã trở thành mục tiêu công kích của mọi người. Quen rồi, thú vị nhào vô đi. Lục Hạo đây chính là phó viện trưởng Học viện Chiến tranh Lôi Kình. Cậu chính là Lục Hạo. Thần nhóc dùng sâu bọ gặm ra hàng nhất toàn quốc đó hả? Là em, viện trưởng Lôi. Thần cách chiến tranh rất thú vị. Nhưng cậu phải biết rằng, ở Học viện Chiến tranh, thần cách chỉ là điểm khởi đầu. Chiến tranh thực sự là sự va chạm của pháp tắc, là cuộc so tài về ý chí. Càng là cuộc đua về tài nguyên và thực lực. Đám châu chấu của cậu ở vị diện cấp tốc có thể vô đối. Nhưng ở các vị diện cao cấp, đối mặt với quân đoàn thần linh trực thủ, vũ khí phát tắc, hay thậm chí là khi các thần quốc va chạm, cậu còn giữ được bao nhiêu ưu thế đây? Ưu thế không phải là cố định, mà có thể tạo ra và tiến hóa. Quyến tộc của em sở hữu khả năng vô hạn. Rất thú vị đấy. Mộ Dung đứa học trò này tôi nhận rồi. Đây là lệnh bài học viên của Học viện Chiến tranh. Cũng là chứng nhận định mức tài nguyên nằm nhất của cậu. Tài nguyên cơ bản bên trong chỉ đủ để duy trì thần vực và quyến tộc sinh tồn. Muốn có thêm đến điện nhiệm vụ mà nhận việc đến đấu trường mà giành thứ hạng đến chiến trường vị diện mà cướp địa bàn. Ở đây mọi thứ đều phải tranh giành.
Đã rõ. Ngoài ra, với tư cách là thủ khoa tân sinh, cậu được vào tầng dưới cùng vạn pháp các để chọn lấy một môn thần thuật hoặc điển tịch nhập môn cảm ngộ pháp tắc. Hãy nắm bắt cho tốt. Viện trưởng Lôi nổi tiếng là nghiêm khắc, nhưng cũng là đạo sư chiến tranh giỏi nhất. Theo ông ấy, cậu sẽ học được thứ thực thụ. Ổn định chỗ ở chưa? Ký túc xá của em ở bên Học viện Sáng tạo và Sinh mệnh. Môi trường bên đó đẹp lắm, đâu đâu cũng là cổ thụ sinh mệnh và suối tinh linh. Cũng tốt, không khí bên học viện chiến tranh này khá khắc nghiệt. Anh phải cẩn thận đấy. Em vừa nghe đàn chị ở Học viện Sáng tạo nói, cạnh tranh ở Học viện Chiến tranh tàn khốc lắm. Năm nào cũng có sinh viên bị tổn thương thần vực khi làm nhiệm vụ hoặc tỉ thí. Thậm chí là... Anh phải bảo vệ bản thân cho tốt nhé. Yên tâm đi, anh tự biết chừng mực mà. Còn em, môi trường mới có thích nghi được không? Vâng, mẹ em có để lại cho em một ít mối quan hệ của bà ấy ở Kinh Thành. Em sẽ xử lý cẩn thận. Đúng rồi. Chị tôi nhược khi hôm nay có tìm gặp riêng em. Chị ấy tìm em sao? Có chuyện gì vậy? Chị ấy hỏi em có thật sự chắc chắn muốn ở bên anh không? Chị ấy nói thần cách chiến tranh của anh rất đặc biệt. Con đường tương lai định sẵn đầy rẫy trong gai và chinh chiến, có thể sẽ liên lụy đến người bên cạnh. Chị ấy bảo em hãy suy nghĩ cho kỹ. Đã trả lời thế nào? Em nói với chị ấy là, kể từ khoảnh khắc anh đứng ra bảo vệ em ở trường trung học Khải Linh, con đường của em đã định sẵn là gắn chặt với anh rồi. Dù là trong gai hay là chinh chiến, em sẽ cùng anh đi tiếp. Thiện thiện. Thôi, anh nghỉ ngơi sớm đi. Mai còn phải đến Vạn Pháp Các nữa. Chúc anh ngủ ngon. Khởi đầu mới tại Đại học Kinh Thành. Thần cách chiến tranh. Xem ra con đường chiến tranh này của mình mới thực sự bắt đầu thôi. Thử thách quy tắc chiến tranh sao? Không đúng. Sự hủy diệt và quân số đơn thuần không phải là tất cả của chiến tranh. Chiến tranh là sự mở rộng của ý chí, là sự hiện thân của quy tắc. Lưỡi gươm chiến tranh! Vượt qua thử thách quy tắc chiến tranh, lĩnh hội chân ý chiến tranh, nhận phần thưởng thân tính chiến tranh thuần khiết lần 10. Lục học đệ, em vừa mới nhập học, không nên nhận nhiệm vụ quá khó. Lục học đệ, cái này không được đâu. Dương giọng hủ bại, đến cả đội ngũ chân thần con từng bị tổn thất ở đó. Cứ cái này đi, trông cũng không khó lắm. Chọn cái này đi. Điên rồi sao? Tân sinh mà dám nhận rừng rậm hù bại cấp S. Đã vậy còn nhận đơn độc. Hắn tưởng mình là ai chứ? Nhiệm vụ, dương dậm hủ bại. Hiện đang chiêu mộ đồng đội, yêu cầu có năng lực đặc biệt, không sợ chết. Quyến tộc của tôi là người khổng lồ Huyền Vũ Nham. Phòng thủ cũng tạm, có điều hơi nặng nề, không ai muốn lặp đôi với tôi cả. Quyến tộc của tôi là Quang Ngọc Điệp, có thể thanh tẩy trạng thái xấu và trị thương, nhưng chúng không có sự tấn công. Còn ai nữa không?
Được, 3 người chúng ta. Chuẩn bị đi, 10 phút nữa xuất phát. Một tên liều mạng, một tan cơn nặng nề, một hỗ trợ thuần túy. Đội hình này mà đi rừng rậm hồ bại. Làn sương này, Quang Ngọc Điệp của ta đang kêu gào sức ăn mòn thật đáng sợ. Đừng sợ, kích hoạt quy luật bảo thực. Kẻ bất thần, chết đi. Không cử động được nữa rồi. Chính là lúc này, ra tay. Lôi nguyên ánh sáng, suy yếu. Cánh tay huyền vũ. Hồng lưu chiến tranh. Hoàn thành nhiệm vụ cấp S. Cậu lại một lần nữa khiến mọi người kinh ngạc. Nhưng sự sắc sảo mà cậu thể hiện cũng đã thu hút sự chú ý của cấp cao thực sự trong học viện. Hãy nhớ lời, học viện chiến tranh thâm sâu hơn cậu nghĩ nhiều.